So whatever you have, when we know how to content, con biết cách làm sao mà biết and you are happy. Thì con mới biết cách hạnh phúc. Like here, now I got a small house here, Ở đây thầy có một căn nhà nhỏ. So now I'm so happy, Và bây giờ thầy rất là hạnh phúc. I don't have to run anywhere, Thầy không phải chạy đi đâu nữa cả. I don't have to chase anywhere. Thầy không phải đi săn đuổi cái gì nữa cả. So that makes you happy. Và như vậy làm cho mình hài lòng. Now then, from there we develop bodhicitta. Từ đó chúng ta phát khởi Bồ Đề tâm. To achieve complete enlightenment. Để đạt Because still my happiness, what I have, is very temporary. Cái hạnh phúc mà chúng ta có nó rất là ngắn hạn. It's very conditional. It's conditional happiness. Đấy là cái hạnh phúc you mà see, có điều kiện. So I'm happy I have a house now. It's conditional. If I lost the house, now what should I do? Thầy có cái nhà again I suffer. Nó rất là tạm thời. Nếu thầy mất đi cái nhà đi thì sao? Thì thầy sẽ đau khổ chứ. So look at this, you see. Các con hãy nhìn như vậy đi. This how is so important, you know. Điều này rất quan trọng. Ai có sách thì ở trong trang 9 nhá. Trang 9. Okay. Many practitioners go here and there in the name of Dharma, but never find their own mind because they think they can achieve happiness from outside themselves. This can never happen. Happiness is within. Pursuing delusion only brings more misery. The more we follow the eight worldly concern and other distraction, the more our suffering will increase. As Dharma practitioners, we should always understand this. This is a very important point. Now here, it's not saying we should give up everything. No, I'm not saying. As I mentioned, first we start appreciate, rejoice, acknowledge the enlightenment is within us, not outside. Understanding my happiness will come within me. My peace will come within me, not from outside. And so we start from there. Then, as you know, reflect on the impermanence, suffering of samsara. Those are so helpful, useful, you know. And next, resting within the uncontrived state, the yogin who realizes the unchanging nature, pure within its own place, is always happy. See? So, yogin is the practitioner. Any practitioner, not like say, you practice refuge, you practice Pachasattva, you practice Guru Yoga, or you practice Bodhicitta. And any practice you are doing, you do it within. See? Resting within this uncontrived state, this is in my mind. Đấy là cái tâm trí của mình. So there's nothing to make anything. There's uncontrived. Không làm nên một cái gì để tạo dựng thêm. Freshly who you are. Hãy là như chính con vẫn là. You doesn't have to be like high practitioner. Không phải giả tạo như một hành giả cao. Just a beginner. Chỉ cứ lúc nào cũng như một hành giả mới bắt đầu. But you know how to rest yourself. Nhưng con biết cách làm sao bản thân con có thể ngơi nghỉ được. Where you are. Con là ai? When you know how to rest yourself, who you are, khi con biết mình là ai, con biết mình được biết cách yên nghỉ,
It's within you. Cái sự giản dựng và tất cả ở bên trong con. Then realize unchanging. So then you realize unchanging. Và như vậy con chứng được cái sự không thay đổi. Just giving example as a space, you see. Con cho thầy trong một cái Space always không gian. very useful. In the space there's cloud, there's dust, there's wind, but there's no space. There's cloud, dust, wind. The space itself is never changes. Bản chất của bầu không gian không bao giờ nó thay đổi cả. So your mind as it Tâm trí của is. con như nó vẫn là. The mind itself doesn't change. Tâm trí của con nó không hề thay đổi. No matter what thoughts manifest. Your frustration, anger, attachment, resentment, all these are like clouds. They manifest, they dissolve, they manifest, they dissolve. But if you know that you could recognize your unchanging mind, like the nature of the space, see, that unchanging nature of mind itself is called pure. Because it never changes. It's always in that nature. Pure within its own place. Its own place. Yesterday's your mind. Last year's your mind. This year's mind. Next year's mind. The mind itself is pure, its own place. See? Then when you recognize that, that's what we compared to relative state is called absolute, ultimate. And the practitioners who have that kind of reflection is always happy. Because you don't have to chase anywhere. It's within you. Now, on the other hand, pursuing feelings and thoughts. You see, I feel this, I don't feel good today. I feel that, I don't feel good that. So then you're feeling, you're pursuing, chasing your feeling, your thoughts. I have this thought, they have that thoughts. You're pursuing your thoughts, your feelings, here, there. Practitioners who freely accumulate attachment, you see, and aversion. See, with this good feeling, so then you are working so hard. Today I don't feel good. What should I do? And also then you go around everywhere. And then when there's good feeling, you attach to that. How I have to preserve this, how I have to maintain this. And then you're just following this, that suffering one after another. That pursuit itself is suffering. That is, it's always suffer. Now, if I read the commentary, here again we have a contrasting pair of examples. The happy yogin practitioner has realized the true nature of his own mind, his or her own mind, and simply rest in that nature. You just relax. That's called heaven. Okay. Oh, that's really is called heaven. So you know where to rest your heaven. Instead of you're looking for some special place, heaven, that's called pure, the pure land. Okay.
The uncontrived state. Trạng thái không giả tạo. Uncontrived means that there is no need to make things better or change them in any ways. No need to change anything. anything. Không cần phải thay đổi cái gì cả. Because if you try to change, it is Nếu contrived. con cố gắng thay đổi thì như vậy là It's artificial. tạo dựng sự giả dối. You just realize mind directly as it is. When cloud disappears from the sky, it doesn't make the sky better. The space it is as it is. It is the same with mind. When delusions and afflictions disappear, the mind is free from elaboration, unfabricated, unchanging space. The first this kind of way is a good way to understand this. Đây là cái cách tốt để chúng ta hiểu. Because this delusion, what we call, as you mentioned, adventitious delusion, adventitious obscuration. Và đấy là những cái chướng ngại của mình. So these obscurations kind of occupied our mind. Che chở tâm trí của chúng ta. Then we are chasing all the suffering. Và chúng ta theo đuổi tất cả những khổ đau. So in the absence of the delusion, khi mà những cái mê muội này nó biến mất, then the mind is resting. Thì tâm trí nó được in that pure nature. Nghỉ trong cái bản chất của chính nó. So this just to understand. Đây là cái điều chúng ta cần phải hiểu. Now these mental delusions, những cái phiền mental não của chúng ta, những cái phiền não tinh thần, just a manifestation. Nó chỉ là những cái sự thi triển thôi. They come from within the mind, đến từ trong tâm trí, and they dissolve into rồi the nó mind. lại hòa tan vào chính tâm trí. So you don't have to chase delusions away. Không cần phải theo đuổi. Otherwise, it becomes so dangerous. Còn nếu không thì nó sẽ rất là oh, yes, I have negative thoughts. I don't want this. You throw this away. Or I have this negative thought. They are coming. You throw it. Then you suffer in con sẽ between. đau khổ như vậy. Instead, you are all negative thoughts. Thay vì những cái niệm tiêu cực, nothing but a nó manifestation. chỉ là những cái sự hóa hiện. It's nothing but Nó reflection. chả là gì ngoài sự phản chiếu. It's just a mirage. Nó chỉ là những cái ảo ảnh. Well, we should not trapped in the mirage. Chúng ta đừng để những cái ảo ảnh nó bẫy chúng ta. Because they have no essence. Bởi vì nó không có tâm yếu gì cả. You see, when the cloud comes, let cloud Khi mà come. mây nó đến, But you can't cứ để hold mây on nó đến, cloud. chúng ta cũng không thể nào nắm được những đám mây cả. Let cloud disappear by Rồi itself. những đám mây nó tự bản thân nó sẽ biến mất. This is very Điều important. quan trọng là như vậy. You know, you see, the waves in the ocean. Những cái cơn sóng ở trong đại dương. Sometimes the storm comes, strong wind Có comes, những cái and trận the gió lớn nó wave đến, becomes và như vậy a những cái storm. sóng nó trở nên rất là cao. But as soon as the wind Và disappears, khi cái gió nó biến đi, the storm dissolves into the ocean. thì những cái sóng nó cũng hòa vào lòng đại dương, It's part of the ocean. trở thành phần của đại dương. So all this mental, the storm of this delusion, Những cái phiền não is từ cái part sự of the mê mind. muội, nó chỉ là phần của tâm So trí. let them dissolve into that. Hãy để nó tự hòa tan But vào first tâm we trí. should understand. Nhưng đầu tiên chúng ta cần phải hiểu, This as I mentioned, without delusion, the pure mind. không có sự mê muội So thì delusion tâm trí itself is nó a là pure thanh tịnh. mind. When you realize, Khi con nhận thức được ra, see, when you are not trapped, con không bị bẫy. that's what's called practice. Và như vậy thì gọi là thực hành. Anybody can do it Ai cũng có thể làm như vậy được. if you are interested, Nếu như mà con, and everybody can do it và tất cả ai cũng có thể if làm. you are interested. Nếu như mà con có nếu mà con cảm thấy thích thú, hứng thú. This is not the Buddhism, Đấy okay? không phải là những người Phật tử, và không phải chỉ dành cho đạo Phật không. This is a practical approach Đấy là một cái cách tiếp cận for the peace and rất là thực tế happiness. để có được hạnh phúc và yên bình. Yet, in a relative state,
trong cái trạng thái tương these đối, causalities, trong cái luật nhân quả, manifestations, we cannot ignore them chúng ta không thể nào bỏ qua because được luật it's nhân our quả own cả, creation. bởi vì đấy tất cả là sự tạo tác của mình. The cause we have created. Cái nhân chúng ta đã tạo ra. We have created the cause. Chúng ta tạo ra cái So nhân. we are the one responsible Vậy chúng to ta experience là the cái result. người phải có trách nhiệm để mà trải nghiệm cái quả của cái nhân mình đã tạo. It's causality. Đấy là luật nhân quả. No. Make sense? Có nghĩa không? It's very important. First is if you should get that it makes sense. Đầu tiên các con phải cảm thấy được, hiểu được là điều này có nghĩa. Because this, we cannot ignore these all the causalities. Chúng ta không thể nào bỏ qua được cái luật nhân quả. Because the causality Bởi themselves vì bản thân luật nhân quả are the natural emptiness. nó có bản chất là rỗng rang. Emptiness is not outside of this causality. Tính không, nó không nằm đâu ngoài luật nhân quả cả. So you can enjoy Dharma. Các con có thể an vui được với giáo pháp. If you know how to play. Nếu con biết cách chơi như thế nào. No. See, no. I know where I read now. Let me see. I think I read that when delusions and fictions disappear. Now, next. Contrivances are artificial. Artificial construction. And therefore changing. So, constantly changing. Thường hằng thay đổi. No, because it's artificial. Bởi vì tất cả nó là sự giả tạo. It's impermanent. Bởi vì nó là vô thường. All those things are impermanent. Vạn hữu đều vô thường. It's because we composed. Bởi vì tất cả là composed from the causes and conditions. Hợp bởi nhân và duyên. That very nature of your mind. Đấy chính là bản chất tâm trí của mình. It's not created. Đấy không phải là cái gì tạo dựng ra. Because it is as nó it như is. nó vẫn là. See, our conventional mind is like this ball. Tâm trí tương đối giống như một quả ball bóng. In the soccer game. Trong một trận đá bóng. Being kicked back and forth đá đi đá lại. Between good and giữa bad. tốt và xấu. So our mind is kicked tâm trí chúng between ta good bị and đá bad. đi đá lại giữa tốt và xấu. This is good, I like. This not good, cái I tốt thì don't con like. thích, cái không So tốt we con ghét. kick our mind back và and chúng ta forth. cứ đá đi đá lại như vậy. And then wrong and right, like and Đúng và dislike. sai, thích và không From thích. beginningless Từ vô time, thủy vô we chung. have been chasing Chúng ta delusion theo đuổi mê without muội, finding không any có chỗ mà place ngơi nghỉ. of rest. We search and search for Chúng ta happiness, tìm kiếm và tìm but hạnh phúc. it continually Nhưng hạnh phúc cứ tuột slips khỏi chúng away ta. from us. The way to Con rest đường is to để nghỉ become ngơi free là tự from do, thoát elaboration, khỏi tạo dựng, to trải experience nghiệm bản the chất tâm trí uncontrived không giả nature of tạo, mind, which is pure just as thanh it tịnh như is. nó vẫn là. Take just for example, Lấy take một cái example. ví dụ nhé. Take the water as another Nước là một example. ví dụ. When we purified dirty Khi chúng ta water, lọc nước bẩn đi, all we tất can cả do những is gì to chúng ta remove làm the để loại bỏ những pollution. nhiễm ô. We say Chúng ta nói là this is bottled water, đây là nước purified. đã lọc rồi. What Có it nghĩa mean? là gì? As it is. Nước nó vẫn Only như là we nó. say purify the water means Con lọc nước all đi, the pollution, tức là con loại bỏ những cái all nhiễm the ô, dirt những cái bụi, are taken away. con lấy ra khỏi nước. So all our mental afflictions, they Tất are cả dirt of the những cái mind. phiền não của chúng ta nó So giống như take là those away.
and leave và mind phải as bỏ it nó ra is, và để tâm and trí then như you nó are vẫn là. so happy. Và như You vậy see? thì con mới rất hạnh phúc. The water itself remains unchanged. It was always pure. In the same Ta lọc way, nước bẩn đi, we nước cannot bản thân nước alter không thay đổi, the pure nó luôn thanh mind tịnh. or Theo cụ pure thuyết này, nature of mind, chúng ta không thể recognizing thay đổi that and bản chất resting thanh there tịnh của is tâm trí. happiness and joy. Nhận thức điều này, ngơi nghỉ ở On đó the other là hạnh hand, phúc a và an Dharma vui. practitioner who is Nói cách khác, continually hành pursuing giả thực hành feeling pháp and liên tục thoughts theo đuổi has niệm, a problem. cảm xúc có vấn đề. He or she runs back and Hành forth giả này sẽ after chạy his đi chạy lại or her theo cảm feelings xúc của hy of vọng, hope and sợ hãi, fear, and therefore suffer rồi by đau khổ continually bouncing between bị trói likes buộc liên and tiếp giữa dislikes, thích, không thích, attachments and bám aversion. chấp, sân hận. When one has a strong attachment Khi bám chấp to mạnh mẽ one's vào hạnh own phúc, thành đạt, happiness, achievement, joy, an vui and riêng so của mình, forth, vân this vân, will lead to suffering, điều này sẽ đưa tới khổ đau như một mặt predicament, hệ quả. as a side effect. Likewise, when Giống one vậy, has a strong reaction khi một hành giả to có phản ứng hatred, mạnh mẽ với that ghét bỏ, anger will cơn bring sân hận suffering into our chỉ mang tới being. khổ đau cho chúng We sinh. should learn how to Chúng ta relax, cần học otherwise the suffering sao will cho buông be lòng, constant. nếu không khổ đau sẽ thường hằng. Basically, this verse describes the difference between Khổ này miêu samsara tả sự and khác biệt nirvana. giữa You luân see, hồi và nirvana niết is bàn. just to relax your mind Niết bàn là as tâm it trí is. khi chúng ta buông lòng như nó vẫn là. You know, Nagarjuna said, Đức Long Thọ nói là gì? there's no single difference between samsara and Không có nirvana. một cái sự khác biệt nhỏ nhất giữa Once you niết bàn và luân realize the hồi. nature of the samsara, Khi chúng ta nhận ra that bản is chất của nirvana. luân hồi, đó chính là niết bàn. Our mind, when these, as mentioned, Tâm trí the của hopes chúng and ta fears, luôn luôn là trong sự sợ attachment hãi, and aversion, hy vọng, when sân hận. when you realize Khi mà con nhận ra their nature is just nothing but suffering, bản chất chúng chả là gì ngoài khổ đau, and that very nature of suffering itself is nothing but empty. và cái bản chất khổ đau chả có gì ngoài So sự that rỗng rang, emptiness is nirvana. và như vậy là rỗng rang, là niết So bàn. there's no emptiness is outside of that. Chúng ta không có một cái tình không nào nó nằm ngoài cả. So samsara and nirvana. Samsara is a constant condition of Niết suffering, bàn là duyên while thường hằng resting khổ in đau, nirvana is trong khi continual trong niết bàn là happiness. thường hằng hạnh phúc. The distinction is easy to Sự phân biệt see, dễ mà but nhìn we thấy, have to nhưng chúng learn ta phải how học to cách go để from đi one từ nơi này to the sang nơi other. kia. First, there is Đầu tiên là bodhicitta. Bồ Đề Tâm. It's very important to Đây là have một phương this tiện cơ bản principle như một nền method móng. as a foundation. Then we can practice Chúng ta như vậy mới có thể Mahamudra. thực hành được Mahamudra, And when we practice và khi well, thực hành we tốt will mới trải experience nghiệm được great an joy vui, and yên bình. peace. This kind of happiness is called Và fearlessness. hạnh phúc được gọi là vô See. ý thí, So that không you có see, sự sợ hãi. when you realize Con yourself, nhận ra được chính bản thân your mình, whole toàn being bộ in that cái nature, con người mình trong cái and bản there's chất như nothing vậy to thì fear. sẽ không có nỗi sợ hãi nào cả, because there's no bởi vì ego. sẽ không có cái ngã. We have so much fear Chúng ta because we sợ have hãi strong rất nhiều bởi ego. vì chúng ta có một cái bản ngã quá lớn, chúng ta ái ngã quá. When there's a Khi chúng ta self-grasping, bám chấp vào cái then ngã we have so much thì chúng ta sợ fear rất là nhiều to lose để it. mất nó đi. Something may Một điều happen. gì có thể Something xảy will ra. happen. Something will break my Cái gì có window, thể làm vỡ cái my cửa của door, mình, cái gì làm vỡ and cái there's cửa sổ của con, so và như vậy thì rất là đau khổ. If there's no ego and Nếu như không có self-grasping, ngã, không có ái ngã, không có bám vào cái ngã này, you are so thì con sẽ fresh rất là tươi mới. and no fear. Con không có sự sợ hãi nào cả. See,
No matter how much protection we have, chúng ta có bất cứ sự bảo vệ nào, there's always luôn fear. luôn chúng ta có cái nỗi sợ. Like so to save your place, there's a special security around, no? And then there's a alarm system, and one or two more kind of locks. You lock the doors, and then somehow in the middle of night, your alarm system is disturbed. There's so much fear there. Now robber is coming, your heart is beating. So the wall is just built on the base of the fear. Thế giới này được xây dựng trên cái sự sợ hãi như vậy. So this is how to achieve fearlessness. Và đây là cái cách làm thế nào để đạt được sự không sợ hãi vô ý thí. Make sense? It's not a Buddhism explanation, no? Dành cho đạo Phật. But how reality, nhưng mà đây là thực tại. In a causality state, luật nhân quả. And in the reality nature, how to achieve your real peace and happiness, free from all the fear. Đạt được tất cả những cái sự vô ý thí. Okay. So I try to make you how to be happy, okay? Làm thế nào để các con có thể cảm thấy hạnh phúc được. In a practical way. Rất là thực tế. I'm not saying these are bad, these are bad, this is not good. I'm not saying that. We have to work with our mind. Đấy chính là cái tâm trí của chúng ta. See, how to prepare mentally. Chúng ta chuẩn bị về mặt tinh thần. With the wisdom, bằng cái trí tuệ, with the skill, một cách rất là chắc chắn, with the compassion, và sự bi mẫn. See. Basically, this verse describes, this I read, I think, Samsara Nirvana. Samsara is a constant, yes, I read that. The distinction is easy to see, but we have to learn how to go from one to the other. First, there is the bodhicitta dimension. It is very important to have this principle method as a foundation. Then we can practice Mahamudra, and when we practice well, we will experience great joy and peace. This kind of happiness is called fearless, because there's no fear of losing it. Because it's within you. Nó nằm ở bên trong con. There's no fear to lose nên it. Con không thể nào sợ hãi là con sẽ mất nó đi cả. Just reflect on this. Con cần phải quán chiếu cái điều này. So these things which is against to this, then we say this is not good. Because they don't bring comprehensive cái này không tốt. Happiness, what you desire bởi vì nó không mang lại cái sự hạnh phúc so this will mong mỏi. Give you full nó sẽ cho con một cái sự hài lòng hoàn toàn. Happiness. No fear wherever you want to go. Sợ bất cứ nơi nào con đặt chân đến. So great bodhisattvas who have realized this khi mà đã chứng ngộ được bodhicitta, emptiness, have no fear to even to go to the hell realm. Khi xuống địa ngục, chư vị cũng không sợ hãi. Instead, they go there joyfully. Và họ rất là han vui làm sao có thể giúp được những chúng sinh ở đây. See. So we all have the responsibility, everybody. Có trách nhiệm như vậy. Study them, not as a Buddhism explanation, not as a Buddhism, but study and practice as a universal causality. Trong cái luật nhân quả vũ trụ. See. You want to have a short break? Là đến đây dừng một chút để nghỉ ạ. Okay, maybe 10 minutes.
Om Bhaja Sato Samaya, Manopalaya, Bhadra Sato Tenoba, Jidadito Membawa, Sudukayo Membawa, Subukayo Membawa, Anuradam. Sorasi Bime Prayaza, Sorwakama Sudame, Chetana Shreya, Guru Hum, Ha Ha Ho, Sorata Dangadam Badar Mami Manzambar Zimbawa Ma Samaya Sato. Okay. Mình ngừng lại mấy phút ạ, khoảng tầm 5 phút ạ, cho mọi người có làm gì, sau đấy chúng ta quay lại 5 phút ạ.
Yes. Baza Sado Samaya Manobalaya, Baza Sato Denobati, member, Sudokaya member, Subukaya member, Anorata member, Sura Sidi Neparaya, Sura Sudam, Zedan, Shriya, Kuru, Hum, Ha, Bagana Zamada Damazama, Mimazamba, Samaya Sato. Okay. Now we start the next one. Tiếp theo đến Are you câu ready? tiếp theo. Mọi người đã sẵn sàng chưa thầy hỏi ạ? Okay. I'll read now. We don't know if you can finish this. Thầy bảo là thầy không biết là liệu có xong được bài hôm nay không. So now I have to talk little. Thầy phải nói ít hơn. Not too much. Không nói quá nhiều nữa. I'm talking too much. Liệu thầy có nói quá nhiều không? Thầy đang hỏi ạ. Never. Mọi người đều bảo no, not at all. No, it's great. Okay. Are you getting the message? Mọi người đã nhận ra được cái thông điệp That's chưa? wonderful. Thầy bảo Yes. Okay, now realizing all appearances nhận ra mọi to tướng be dạng the Dharmakaya, cũng chỉ là pháp the thân. yogin who cuts Hành giả through cắt hy vọng, hopes and fears sợ hãi và hoài and nghi doubts is always happy. sẽ luôn hạnh phúc. It's more like we have now studied. Engaging in pretense Phạm dối lừa và dối and careless hành action. động thiếu cẩn thận. The practitioners who doesn't quell the eight worldly Không concern buông tạm gió chướng. always Hành giả suffer. luôn đau khổ. This is more like a practitioner, of course, but more who teaching like me, you know. Những cái hành giả thì không nói, còn những cái người mà đi dạy như thầy, who call this a lama, gọi là and this is a Drupal, this is a Kempo, gọi là đây là những Drupal như thế này, and they pretend những cái vị Lama như scholar. thế kia, They và are họ thường làm well educated, họ làm they như là họ được well rất là accomplished. tốt, là những cái They hành giả pretend được thành tựu rồi and they và họ suffer. giả bộ như vậy thì họ sẽ chỉ có đau khổ thôi. You see, a very simple practitioner is much happier. Những cái hành giả mà thực hành đơn giản chân thành nhất thì sẽ có hạnh phúc nhiều hơn. Okay. So now read it. All appearances are Tướng giả illusion, chỉ là like a mirage. như một trò ảo. Their nature is emptiness. Bản chất của nó Seeing là tính không. this cut through hope, fear, and doubts. Thế như vậy, There's nothing to expect, và nghi hoặc, nothing to không mong hold, gì, nothing to fear. giữ lại, không có gì. Hesitations and Nỗ doubt lực, nghi are hoặc cut được off. loại bỏ. Thus, abiding Như vậy, within an trụ the trong pháp Dharmakaya. thân, hành giả luôn Dharmakaya means within the emptiness. pháp thân có nghĩa là tính One không, is always happy hành giả and sẽ luôn experiences hạnh phúc great và trải nghiệm peace. yên bình lớn lao. So the study of so this first you see, Phần đầu tiên này chúng ta thấy đó, we first see who we chúng are. ta là ai? A beginner like me. Một cái người bắt đầu như thầy đây, Very difficult to see everything as emptiness. rất là khó khi nhận ra vạn hữu là tính không. Theoretically, you can accept. Okay. No, this through science, quantum physics, theory, all these things. Yes, the emptiness, these are empty, you know. But practically in the mind, it's very difficult to see as để mà nhận emptiness. ra được chúng là rỗng rang. Still so real. Chúng vẫn tất mọi thứ đều rất là thực They affect us so much. và rất là ảnh hưởng đến chúng ta nhiều. When I see that, Khi con nhìn thấy my những cái này, attachment goes there. cái bám When chấp I con see sẽ đi đến that, đây. my Con nhìn aversion goes there. cái đấy cái khác thì cái So sân that hận của means con sẽ hướng vào đó. There's no any emptiness, you know. Và như vậy thì không có thực tại một cái gì là rỗng rang cả. Very difficult, you know. Rất là khó. So therefore, Và chính bởi vậy, first we have to study đầu step tiên by step chúng ta cần phải học to reach to that từng point. bước để mà So đạt here, tới cái see điểm now này. here,
ở đây nói là gì? Study of impermanence, Học về vô suffering, thường, khổ and đau, causality luật nhân are quả the indispensable là bất khả as the phân như preparation sự chuẩn bị for cho những lúc these này. kind of realization. When we Khi chúng study ta học về in vô thường, impermanence, we see ta that thấy những pháp hợp you thành. see that all composite phenomena are of a là tạm transitory, thời, momentary bản chất nature. thời khắc, They come and chúng đến go. và đi. Impermanence can be Vô thường summarized có by thể tóm these tắt four nhờ bốn điểm things mà chúng ta biết that đó we là know to be sure. Everyone will chúng ta die. ai rồi cũng There's phải chết. no Không có record ghi nhận nơi nào trên anywhere thế gian in the world người sinh of ra mà không chết đi someone cả. having been born who did not die. Nếu If họ chưa they chết, had not died, we giờ could này see chúng ta them đã phải gặp now, rồi. but we don't. The end of all Kết thúc của tích accumulation lũy is là phân dispersion. tán. All we collect, as I Tất cả mentioned, những cái gì mà chúng ta millions, billions, thu được but one day triệu they triệu go một away. ngày rồi cũng sẽ biến hết. Like you can see the stock Các market. con nhìn như thị trường chứng It's khoán very nó là clear. rất là rõ ràng. One day Này, the stock market goes so thị high, trường chứng khoán everyone lên is so rất cao và excited. mọi người đều rất là hưng phấn. The economy is so Rằng good, như the vậy là stock kinh tế quá market tốt, is so thị trường tuyệt vời, vân wonderful, vân. you know. And then next Và ngày day hôm sau is fall nó rơi down, tụt xuống and everyone is và ai depressed. cũng cảm thấy là chán nản cả. So that's what's up Và and như vậy down. gọi Okay, là it's lên not saying và everything's xuống. bad, Không nói là tất but cả go mọi up thứ and tồi, down, up and nhưng mà nó cứ down. lên xuống, There's no lên xuống, fixed. không có một cái gì ấn định được cả. There's no fixed deposit. See? Illusory Đấy là nature. đều là bản chất ảo ảnh cả. Okay. The end of all Kết meeting thúc is của gặp gỡ là separation. chia ly. See, we may meet Ta có many thể gặp people, biết bao nhiêu người, but we will always nhưng chúng part, ta sẽ phải chia tay, either by leaving them or through death. cả rời họ bằng cái chết. Look at our friends that Những we người bạn met, chúng ta đã từng many, gặp, or our những người family, trong gia đình mình, but then sometime that go họ away, đã qua they đời, leave. họ đã rời đi rồi. The end of all construction Kết thúc is của mọi sự công destruction. trình xây dựng là Everything sụp đổ. that has Vạn been hữu built, được xây lên như tòa nhà, buildings, road, đường aeroplanes, phố, máy bay, internet, will one một day ngày fall rồi apart. sẽ đổ tách It rời is nhau just ra. a matter of time. Tất cả chỉ là vấn đề thời gian thôi. So these things. Contemplate Quán chiếu như vậy this in order to để bản realize chất sân hận, attachment and anger and free để the tâm trí được tự mind. do. We should free our Chúng attachment ta phải and buông bỏ anger những cái sự by bám chấp, những these cái sự sân hận, things that by reflecting quán on chiếu về những these. điều này. That will help Như vậy us thì to ease giúp our đỡ cho chúng mind. ta làm cho tâm trí trở nên dễ Now, dàng. this is important, you see. Sometimes when we talk, no attachment means you Chúng don't ta đôi care. khi nói là không bám No, chấp là that's not true. không quan tâm đến, không phải như vậy. You can care, you can Cần help, giúp đỡ, you can các con support có thể all what you bất cứ can. cái gì các con có thể See, làm, to make that person làm happy. cho người đó hạnh phúc. Attachment will not make that person Cái sự happy. bám chấp của chúng ta đã Only brings làm cho người suffering là không to muốn yourself and to the bản others. cho người You đó see, được hạnh phúc. if you Và just chúng ta do chỉ things có khổ đau freely, thôi. Hãy làm điều này một cách and it's also for một cách you, tự do đi. Như be vậy so sẽ tốt cho con. grateful. Và như vậy No attachment. I say I did it. No, I'm so con đã happy. làm được như vậy và con And hạnh that phúc. person also feels so Và cái người kia free. cũng thấy như vậy, hoàn toàn là được giải thoát. So please make
real good Các con understanding. phải thực hiểu cái điều You này. can say, I love you, I Con care nói rằng you, là con all yêu these things. người này người kia, con quan tâm đến người You này, know things also người what you kia. can. Be helpful, be Nhưng mà hãy thật kind, tử tế, hãy trở thành một cái người giúp đỡ, but no nhưng attachment, không được có bám chấp no vào, không aversion. được có sân hận vào. No. Especially like Đặc biệt parents, là những cái người cha mẹ, when they care their khi mà họ children, lo lắng cho con sometimes cái, because their children, they attach so họ much. bám chấp vào con cái rất nhiều, And then they're suffering và so họ khổ much. đau vô cùng. So it's very important, because they are your children, you should do all what Và you vì can. con cái chúng ta phải But làm no tất attachment. cả, nhưng chúng ta đừng có bám chấp vào chúng. See? And this is so good, Và you như know, vậy thì rất là tốt. because you care, you Con did lo what you lắng, could. con đã làm tất cả những But gì no con attachment. có thể, nhưng con không bám chấp vào. There's no Như suffering. vậy thì sẽ không có See? khổ đau. No suffering for you, no suffering Không for có khổ them. đau cho mình, không có khổ đau cho con cái mình. Make sense? So these are so important in our Điều quan life. trọng trong cuộc đời của That's the chúng ta. wisdom of the Buddha. See? Đấy là những cái điều Đức Phật đã thuyết. So we can see how the study of the impermanence is very helpful to an understanding of the illusory nature of phenomena. As a result of engaging in this kind of contemplation, a more precise way of thinking will arise, and that will lead to incisive awareness. Life is like ripples in the water, moving every moment. Without such awareness, we unsuccessfully try to make things concrete, and then we suffer. On the other hand, if we realize that the nature of phenomena is emptiness, the realization will cut our fears and doubts. Without fear and doubt, we will always be happy. Suffering is based on the confusion. The root cause of suffering is our great ignorance. Ignorance is a mental factor that has the nature of contrivance and fabrication. Because of ignorance, I have no self, but I am holding self. Con không có ngã, nhưng con lưu giữ, con bám vào một cái ngã của mình. Con là như vậy. Then there's such a strong Và như ego, vậy là có một cái ngã, self-grasping. một cái ái ngã. And you sacrifice all good things for your own self. Vì chính cái bản thân mình. The ego. Vì chính cái ngã của mình. It's very obvious, you know, clear, isn't it? Hiển nhiên. It's very clear now. You see, stronger ego you have, càng có cái ngã lớn bao, more suffering con is càng there, khổ đau, more confusion con is càng there. mê muội. There you see there is a Và hatred, như vậy, rồi resentment. sân hận, rồi ghét bỏ. You can see this in the political Trong cái world, thế giới chính trị, khi các con nhìn đó. in the business Trong world, cái you thế giới see kinh doanh cũng vậy. all the what you Tất do cả những cái become gì các useless, con làm đều trở thành vô dụng, doesn't bring không benefit. mang lại lợi lạc. But if you do this with all Nếu như care, con làm bằng compassion, cái sự quan tâm, bằng cái sự lo lắng chăm sóc, then there's such an thì appreciation. sẽ có There's great sự peace yên and bình, happiness. sẽ có hạnh phúc và mọi người sẽ đánh giá cao. Because everybody will admire that Bởi vì person. mọi người sẽ ngưỡng mộ cái người như vậy. It prevents us from this ego, ignorance. It prevents us Cái bản from ngã nó ngăn trở perceiving chúng the ta pure khỏi nature lĩnh ngộ mind được bản chất thanh as tịnh it is. như nó vẫn As là. long as
confusion chừng nào mê remains, muội còn tồn tại, physical thể and chất mental và tinh thần suffering khổ đau còn must tồn tại. also persist. Therefore, Vậy từng everyone người trên thế in the gian world sẽ sống trong will điều live kiện khổ đau under the condition of cho tới khi suffering mê muội được xua tan until đi. confusion is dispelled. There are two types of Có hai loại causality. lật nhân quả. Causes condition by Nhân duyên confusion bởi mê muội and causes và based nhân on the trên nền wisdom tảng của trí and tuệ compassion. và bi mẫn. The result of the Quả của nhân causes duyên bởi mê muội conditioned là khổ đau. by confusion is suffering. The result Quả of bởi nhân causes có nền tảng trí tuệ và based bi in the mẫn wisdom là and thiên compassion bình are và peace hạnh and phúc. happiness. All the peace and Mọi yên happiness bình hạnh phúc trên thế in gian this này world and là siêu beyond việt, are the quả result của một of tâm trí không bị nhiễm. an unafflicted mind. The practitioner Hành who giả kết engages vào dối in lừa pretense, và rồi hành động thiếu cẩn thận. careless means virtue, non-virtue, Thiếu cẩn doesn't thận care. là không quan tâm đến thiện hạnh So hay là careless thiện action, gì cả. pretend to be good, Làm như but tốt, is actually nhưng thực tế không careless cẩn thận when it khi is đi vào comes kỷ to luật. the discipline. That is like being trapped in a Điều prison. này như bị bẫy trong một ngục If tù. you have taken precepts Nếu như or con thọ vows giới hay nguyện but are not keeping them well, nhưng không you giữ have giới, to pretend con phải in gian front of vẻ trước people mặt mọi that người you are a mình là một genuine hành giả thành practitioner thực or hay là một scholar. học giả chân chính. Sometimes you pretend Có that khi con you làm are ra vẻ con accomplished, thành tựu. but if the reality is Nếu that trên you thực are tế con lơ careless là regarding không giữ your giới, điều giả precept, tạo này giống như ngục this tù. pretending will be like Con a sẽ prison. khổ đau vì You con always have to không thể pretend, hành động tự like do in a được. prison, Con luôn luôn là giống như là ở trong tù vậy. We have a lot of anger. Say, I don't have anger, Con có rất nhiều We sân have a lot hận of cũng nói, attachments. I don't have không có attachment. sân hận, con có nhiều Then bám chấp mà inside lại you have nói attachment. Inside không you có have bám chấp. anger. Ở bên trong But các you con have to vẫn còn sân pretend hận, you are so vẫn còn bám pure. chấp, nhưng các con vẫn làm như là ra vẻ Then it's giả like tạo in a như prison, vậy. Và giống như vậy thì giống như các con ở trong tù vậy, đúng không? So Dharma practice, Vậy cái hành giả always, any Dharma teaching you receive, bất cứ pháp nào con nhận được, the emphasis is to purify luôn all luôn our mental nói rằng là afflictions. con phải tịnh hóa tất cả những phiền não của mình. And you will suffer because you cannot act Con freely. sẽ khổ đau vì con không thể hành động được tự do. Precept your ego. Giới không phải là thứ gì làm cho ngã của con mạnh hơn. Are just as a part of Dharma practice, Giới chỉ a là part phần of của life, thực hành pháp, not một a phần là cause của cuộc sống, for không phải nhân để pretense. lừa dối. So this taking the precepts, it's like lay people who have one precept, 2, 3, 5 precepts or more precepts you take. It's just to release all the confusion. Vậy hãy buông xả tất cả những mê muội của mình. Not to pretend. Chứ đừng có làm ra bộ, đừng có giả vờ. It's not showcase. Đấy không phải là để mà tự It's Dharma practice. trình mình ra, mà đây là một cái thực hành pháp. When our actions are uncontrived, they are more natural and flow freely, like a stream flowing from a mountain into the ocean. If our lives flows like that, there's such great peace and joy. So if you have kept, like say, 5 precepts, ví dụ như khi con giữ 5 giới you feel cư so sĩ, peaceful. con sẽ thấy rất yên bình. Because you have the cause. Bởi vì con đã có cái nhân. So the peace and happiness will not come from by praying. Hạnh phúc và yên mà bình không đến từ cái lời nguyện của con, mà từ thực hành pháp của con. When our actions, I think I've read this.
free, there is a great peace and joy. If we always have to pretend, then we will always be tight, thì chúng ta bị trói buộc. That approach does not quell the eight worldly concerns, but rather makes them worse. The eight worldly concerns are listed in many different places. But just repeat here as a reminding: gain, praise, comfort, and fame. These are the positive state we seek to achieve belong to the attachment. So it's our attachment to these four topics. Everyone in the world, from a street cleaner to a country's leader, will sacrifice their life to obtain these four, and thereby we create many undesirable causes. Then next, four is lose, discomfort, blame, and disgrace. These are the four objects of aversion. It is hard for us to accept responsibility for those four. People repeatedly create masses of confusion to cover them up or deny their existence. If we genuinely desire peace and happiness, we have no choice but to avoid these eight worldly concerns. So it's not just a religious. Đây không phải là một cái điều nói về tôn giáo. Spiritual. It's reality mà đây là thực tại in the world, you see. Thực tại trên thế gian. As I mentioned, this we have to understand very clearly. Chúng ta phải hiểu một cách rất là rõ ràng. So Buddha's teaching is not a religion. Thuyết giảng của Đức Phật không phải là it's the reality where how whole universe mà toàn bộ is constituted cái vũ trụ này on the base of the nó hợp cause thành như thế nào, bởi những nhân những duyên ra sao. So all the laws you see in the country tất cả are met những cái người đứng đầu to bring more peace and happiness and harmony. Thế giới, you họ see. gặp nhau và để mang thêm yên bình. So there's a base on you can see wisdom. And when we are against that, then there's suffering comes. Nếu như mà chúng ta tuân theo thì chúng ta sẽ có yên bình hạnh phúc. Còn là everyone should watch their mind, but mọi người thường nhìn vào tâm, especially those who are practicing bodhicitta and mahamudra. When any of these eight concerns rise in the mind, purify them. We should see them as a bubble, mirage, or magical display. We should relax the mind naturally within the sphere of wisdom to achieve a free flowing, relaxed mind, relaxed life. We have to practice Dharma well. We must transcend our negative thoughts and bad habits. We should practice to purify the cause of our suffering. We should practice to purify delusions, not to make ourselves into something special or to obtain a high title. We should investigate for ourselves whether this is true, you see. So there's, this an echo. Như là một cái tiếng vọng, các con ai cũng biết tiếng vọng. So we like to have praise. If somebody praise us, we're so happy. Ai ca ngợi chúng ta you are wonderful. You are so you do get this. You are this. So then you feel so good, If somebody blames you, then you are so upset, So that time we should reflect on echo. Khi đó chúng ta cần quán chiếu về tiếng vọng. You go to the a mountain, or it's a high cliff mountain. You shout, and the echo will reflect, like in the
tiếng vọng lại Boulder, từ hang. Colorado, that area, there's a lot of mountains, you Ở know. những cái nơi mà có rất nhiều And núi, you just shout, con chỉ cần hét lên thôi. oh, wonderful, how good thật you là tuyệt are. vời. The echo will say, oh, Thì lập tức how là good cái you ngọn núi nó are. sẽ vọng lại là thật là tuyệt And then vời. you should say, oh, bad you Và are. rồi And con they will hét lên, reflect, con thật là oh, một người bad tồi you tệ. are, Thì you cái know. tiếng vọng nó cũng vọng lại, This con is cũng an là một người echo. tồi tệ. Đấy chỉ là một cái tiếng You vọng. don't pay attention. Tại sao chúng ta phải chú ý vào? So all the words are an echo, you see. Tất cả chỉ là cái tiếng vọng. When you meet your friend Khi con gặp bạn who bè của love con, you, so you are so beautiful, you are ôi so con thật là bạn good, thật là đẹp. you too, you are so Ôi kind, bạn you cũng are so vậy, bạn cũng rất wonderful, là you tử know. tế, thật là tuyệt vời. And the people you don't like, Và còn say, những ai oh, không that person is không so con không thích. not good person, Ôi đây is, là một you người know. không tốt, người này There's some có vấn problem, you know. đề. That will say also, you are so bad, you are not good, you know. Và để nói là người này It's rất tệ. all reflection. Tất cả chỉ là sự phản chiếu. Practice that, you see. Con hãy thực hành như vậy. Everything's an echo, Tất cả chỉ là a reflection. và chỉ là sự phản chiếu mà thôi. Meditate on this. Các con cần phải thiền về cái điều này. And practice compassion, Và thực hành lòng vi mẫn, bodhicitta, bồ đề tâm and emptiness. và tính không. Now next, Tiếp theo, recognizing everything to be mind, the yogi who takes all appearance as an aid in always happy, coi mọi tướng dạng là having spent his life in distraction, the practitioner who feels remorse at the time of death always hối hận suffer. vào lúc chết, hành giả chỉ đau khổ. Similar, Cũng giống như vậy. but here is mentioned Ở đây, at the time of death. và nói rằng là vào cái lúc chết. One thing here is that everything to be mind, Vạn hữu, recognizing everything to be mind, chỉ là tâm. yogi who takes Ví all dụ cái bản tâm appearances này của con chứ as an aid is always happy. Sometimes, you know, we study con biết là chúng ta học Bharata teaching. những cái bài giảng về thuyết giảng về Ba Đô. You have used, you know, there's many, you know, at the beginning also, Thì lúc ban the đầu Tibetan Book of the Dead. có một cái quyển tử thư Tây Everyone Tạng. is so interested, you know, Mọi người đều Tibetan rất Book thích of thú the cái Dead. quyển So đó. then follows that. Và sau There đấy are so many about the rất nhiều người theo cái quyển đó. what we should do at the time of Và death. hỏi rằng vào cái lúc This. chết con phải làm gì, So phải here làm gì. Milarepa is saying, Thì vào ở đây thì prepare nói now. này, bây giờ, từ bây giờ chúng ta phải Don't làm wait đi. at the moment of Đừng the có death. đợi vào cái lúc chết nữa. See, because if you don't care now, Nếu như bây if giờ you don't con không practice cẩn thận, now, con không thực hành từ bây giờ, we don't know what will happen at the time of death. chúng ta làm sao biết được lúc chết cái gì sẽ xảy đến. Right now, Ngay từ bây see, giờ, purify tích all hóa above đi, mentioned, như thầy đã all nói the trên, obscurations, tất cả những chướng ngại của mình. and practice everything as illusory nature. Thực hành This means vạn these hữu tất cả appearances chỉ như as là an ảo aid ảnh. is always happy means all these outer things Tất cả những cái cảnh trần is bên ngoài part of the mind. chỉ là cái phần của tâm trí thôi. I don't have to read all the commentary Thầy here, không cần phải đọc but tất just to cả những cái understand. bình luận ở đây, và chúng ta cần phải hiểu. Look at the table Hãy nhìn vào cái bàn này in xem. front of you. Cái bàn ở trước mặt các con. If you ask, the table is the mind, Con hỏi liệu cái bàn có phải tâm trí không? we won't say the table is mind, isn't it? Chúng ta sẽ Table nói is not không, mine. cái bàn không phải tâm trí. But you see, Thế nhưng mà table is good, not good, cái bàn này tốt, beautiful, not không tốt, đẹp, không đẹp, beautiful. I like, I dislike. con không It's thích, all your mind. thì You là tâm see. trí con, đúng không? Somebody will say, "Oh, your table is Ai so nói good," rằng là ôi cái bàn này and rất other will tốt. say, Một người "It's khác maybe chỉ too big nói cái bàn này or quá too small." to hay là quá nhỏ. But then look further. Thế nhìn xa hơn một chút, Who made the table? ai làm nên cái bàn này? Table is
made by carpenter, isn't it? Cái người thợ The làm carpenter gỗ, làm then bàn put đúng không? together. Rồi đưa những cái Made mảnh the gỗ table. cùng nhau để làm thành một cái bàn kép vào với nhau. See? And that, table is made from the different woods, Và cái bàn được làm bởi những from cái the mộc tree, gỗ khác nhau, cut from the tree, cắt ra từ bởi một cái cây and then saw và the rồi table cưa đi, and made. rồi mới bắt đầu làm nên. So the tree is Thế còn cái cây này grow from very small seed lớn lên từ một cái hạt rất là bé, to a giant tree. trở thành một cái cây khổng lồ. You see? Look at this. All is play of the emptiness. Tất cả chỉ là trò chơi của tính không From thôi. the emptiness, then this Từ all tính causes không condition come thì together, những cái nhân duyên nó hợp lại với nhau. and finally made a table. Và cuối cùng nó tạo thành cái bàn. So that's when you have that kind of realization. Khi con có được nhận thức như vậy, Then you can say all the appearances means outside, con có thể all the nói rằng objects tất cả tướng dạng, tất cả mọi đối a tượng bên ngoài manifestation of chỉ the là mind. sự thư triển của chính tâm trí. You know? Look at this. Nhìn vào điều này, Then all you see as illusory nature còn is nhận just ra a tất cả manifestation. đều là có bản chất ảo It's a ảnh. reflection of the causes and conditions. Nó chỉ là sự phản chiếu của nhân và duyên. You see, it goes so deep. You see, deeper Con meaning. nhìn See, một cách sâu hơn về những cái nhân. this is not a Buddhism. Đây See, không phải là đạo this is Phật, reality nature. mà đây là bản chất thực tại. So that shows how your mind Và is powerful. cho con thấy cái tâm trí của mình nó mới We mạnh ordinary làm sao. mind, we just see table is real, Chúng ta tâm concrete. trí bình I thường can touch. nói rằng là cái It bàn can break. bình thường And all this you can tồn see. tại, con có thể chạm vào, sờ Then when vào, you có practice thể step by gãy vỡ step, được. step by step, Thế nhưng mà then you từng can see the bước table is một, illusory nature. con có thể nhận ra cái bàn nó sẽ là chỉ là That's một why cái ảo ảnh. Milarepa, who Vậy- trained his mind Milarepa đã for rèn the tâm rest của of his mình life, cho phần còn lại của cuộc so đời. he can go into the yak horn, Cho nên người có thể chui được vào cái sừng trâu and he can stay there freely, và ở đó một cách tự do, very spacious. rất là rộng rãi ở trong đó. It's not a magic. Đấy không phải là một cái sự thần bí nào cả. It's reality nature that for him. Đấy là bản chất thực tại đối với người. So for him, it's Với just the người, reflection of the mind. tất cả chỉ là sự phản chiếu của tâm trí. Realize that, you see. Chứng ngộ như vậy, He can sit on the lake, người có thể ngồi huge trên lake. mặt hồ, một cái hồ bao The la. lake is not smaller. Cái hồ He cũng was không nhỏ not lạ, bigger, người cũng không but to hơn. totally covered the surface Nhưng of the mà lake. toàn bộ cái mặt hồ, người ngồi lên trên toàn bộ mặt hồ. That is what's called everything is a reflection of the Cho mind. nên có thể nói vạn hữu chỉ là cái So sự we phản need to chiếu của tâm practice trí. this. Chúng ta phải thực hành như vậy. We have to understand this and practice. Chúng You ta see, phải hiểu và thực hành. it doesn't come just by it's not just by some just reflection. Chỉ không một vài Not quán just chiếu mà by chúng ta có magic. thể thấy được. Không phải một cái Step điều by thần step. yếu bí First mà you nó đến được study đâu, mà in từng bước impermanence. con phải học, phải quán chiếu Reflect về on vô that. thường. You see. Then with this, you see, mind is so much not so much distracted. Và tâm trí sẽ không, Mind is just all inside nó không where you nó are, chỉ ở bên trong con. because you realize everything is Con like a và mirage. khi con nhận thức được vạn hữu chỉ là ảo ảnh, You can see the mirage, con có thể nhận ra but ảo it's not ảnh there. nhưng mà không có ở đây. See, so the samsara is a mirage. Cái luân hồi này cũng chỉ là huyễn ảo. So reflect on this. Quán chiếu về như So vậy. what here was what we are saying is Ở đây cái how điều to muốn nói really bring total peace. để làm sao mang tới and hoàn toàn happiness. yên bình và hạnh phúc. See, have been spent in life in the distractions. See,
We go around here and there, Chúng ta all đi this, and vòng all. quanh Then, đây, you chỗ know, nọ, chỗ kia. feel remorse. Then he say, oh, I didn't practice Và well cuối enough, đời all thì this. sẽ hối hận là con And đã không then, thực hành. at the time of death, Và đến we lúc chết just suffer. chỉ có khổ đau thôi. Okay. Time flies. Bay. That's what's called impermanence. Và như vậy thì được gọi là vô thường. Okay, please don't depress, okay? Đừng có cảm thấy thất vọng như vậy. Enjoy the Dharma. Oh, so An this vui is về a giáo pháp đi. wonderful news. Như vậy là những cái điều tin mới tuyệt vời. It's called Dharma news. Gọi là tin mới của giáo pháp. Then next verse, instead of reading this Hộ theo explanation, if we go to the next verse, having given up worldly activities, the yogins who is without giải pháp nhờ selfishness hiểu được and personal objectives in always happy, struggling to gather provision, the practitioner who is preoccupied with family and relatives always suffer. buông hành động thế tục, giải thoát được ích kỷ và mong mỏi cá nhân, hành giả luôn hạnh phúc. Thì bỏ luôn sang trang 21 ạ. Vướng bận vào tích lũy thân bằng rồi quyến thuộc, hành giả chỉ đau khổ. Okay, anyway, it's similar the before, you know. Cũng giống như khổ trước. Even of course, without Dharma, Nếu như không có all giáo the pháp, samsaric beings, you know, tất cả những chúng sinh thế tục, people especially, you know, tất cả mọi người đặc biệt, there is grasping, họ luôn luôn there is ego. bám chấp, họ luôn luôn có bản ngã. All this is mentioned here. We all looking for wealth. Chúng ta luôn tìm kiếm But tài even bảo, Dharma practitioners, và thậm chí những nhà hay thực hành pháp cũng vậy. struggling to gather provisions, Làm sao để means wealth, tìm được những cái tài bảo, những cái đồ want to accumulate wealth những ít practitioners. tài bảo của những cái nhà thực hành. And then preoccupied for your wealth, Rồi how to gather, bận tâm với những cái tài bảo, how to make a special place. làm sao có được những cái chỗ đặc biệt. And there are some who are married, Một số now teachers. một số thì cưới vợ, cưới chồng, So then so how to take care of my families rồi họ bảo làm sao phải lo lắng cho instead gia of đình taking mình, care of all the sentient beings, thay vì lo lắng instead cho of practicing bodhicitta, thực hành bồ đề tâm, thay vì cho you are lo lắng practicing yourself cho ego gia đình mình, realization. thì đã thực hành vì cái bản ngã của How to mình, make vì my sự ego bigger, ỷ của mình, better. làm sao để thỏa mãn cái bản ngã, làm sao cho cái bản ngã nó So trở nên there's no tốt hơn. dharma. Và như vậy thì không có There's giáo only pháp suffering. và chỉ có đau khổ thôi. See? So that's why bodhicitta is such a Chính vì precious. vậy bồ đề tâm nó mới là một cái thứ vô cùng tuyệt vời. So we learn step by step, Chúng ta học từng bước slowly, chậm see rãi, how to purify these cause of suffering làm sao có thể in the samsara loại bỏ những cái nhân của khổ đau trong luân hồi and reflect on this repeatedly. và có thể quán chiếu lặp đi lặp lại. So you, as earlier mentioned, Như trước đây what thầy makes nói, samsara, cái điều gì làm what makes nên luân hồi này, suffering in the cái world? gì tạo nên Now khổ you can đau see, trên cái thế gian này, con có thể nhìn thấy due rồi. to this all technologies Thậm chí với những cái công nghệ everywhere, có ở khắp nơi đi chăng nữa, in the world, all different countries, trên thế gian này, ở những cái đất nước khác nhau, depending to the leaders với những cái nhà lãnh đạo and how they practice, và họ thực hành ra sao,
the suffering. There are so much problem Chỉ in the có khổ world. đau You see, và biết bao nhiêu vấn đề trên thế gian này. look this very carefully. Các con hãy phải quán chiếu thật cẩn thận như vậy. It's not just a Buddhism, Đấy không chỉ but là Buddha's đạo Phật, wisdom mà đấy là trí show tuệ us của Đức Phật chỉ cho chúng ta. there's nothing special in the West or East. Không có điều đặc biệt ở phương Đông hay phương Tây gì cả. No. You can see their leaders, some leaders are so conscientious. Chúng ta thấy có một số nhà lãnh đạo rất là can đảm. They take care of the Họ people, lo take cho care of the dân country, nước, họ lo cho dân chúng. their health, their Họ education. được giáo dục và họ rất là lành mạnh. No. Even though, of course, they are within samsara, but has less suffering. Mặc dù vẫn đang trong luân hồi nhưng họ có ít khổ đau People hơn. respect the Và leaders mọi so người much. tôn trọng cái người lãnh đạo này vô cùng. The others who have such a strong ego Còn những ai có cái ngã vô cùng lớn lao and then exploit people và khai thác for their mọi own người benefit, chỉ vì cái lợi lạc của riêng mình, then see how much suffering is thì there có biết bao khổ đau ở đó. due to these Bởi vì như vậy, mental bởi vì những afflictions. cái phiền não tinh thần, bởi những cái xúc So tình you tiêu see, cực. it's very clear Bây now. giờ các con nhận ra rõ ràng rồi đúng không? There's no any difference now Không có bất cứ sự khác biệt gì bây giờ between West and giữa East. phương Đông và phương Tây. We share the same thing, Chúng ta chia sẻ cùng thứ, share the same chúng suffering. ta chia sẻ cùng nỗi khổ đau, We share the same peace and chúng ta happiness. chia sẻ cùng hạnh phúc và yên bình. So how everything constituted within the causality. Là làm sao tất cả vạn hữu nó được hợp thành trong luật nhân quả. So we know Buddhist doesn't mean they are perfect. Phật tử không có nghĩa là phải toàn hảo. Some Buddhists, Một số những cái Phật tử they're also very ego họ oriented. luôn luôn là họ rất là hướng vào cái ngã của mình Same suffering, you và see. họ cũng chỉ có khổ đau But thôi. some who practices Buddhist teaching, Và có một số thì thực hành đúng như lời Đức Phật thuyết be helpful, và rất trở kind, nên tử tế, and the giúp more peace and giúp đỡ happiness, you mọi người see. và họ sẽ có hạnh phúc nhiều hơn. So that's why I say Buddha's Và chính teaching vì vậy tại sao is universal. thuyết giảng của Đức Phật mang tính chất phổ quan. So we should have a special kind of Chúng awareness ta cần có một cái nhận thức đặc biệt to understand the để causality, hiểu được cái luật nhân quả, the samsara, luân hồi, the causality of the luật samsara, nhân the quả causality của of luân hồi, nirvana. luật nhân quả của So here niết bàn. Milarepa is giving such a Milarepa kind of đã đưa cho very chúng ta precise, một cái ví dụ as mentioned, rất demarcation. là rõ ràng, What chính makes, xác, what brings the cái gì mang happiness, tới hạnh phúc yên peace? bình, What makes the điều gì suffering? tạo nên khổ đau. Here is the practitioner. Ở đây nói rằng là He just hành giả here practitioner, Dhamma practitioner also should practice cần phải thực hành sincerely. chân thành. No, if practitioner don't practice according to the Nếu Dharma, như hành giả thực hành pháp then không thuận theo giáo pháp the causality doesn't make thì difference. cái luật nhân quả nó cũng chả thể nào khác nổi cả. So you know the four dharmas of Các con Kampupa, đều biết 4 pháp của tổ Kampopa rồi đúng không? how the mind Làm follows sao the tâm Dharma. trí con có thể đi theo giáo pháp? Dharma becomes the Làm path. sao giáo pháp có thể trở thành The con đường? confusion dispels from the path, Làm sao những cái mê muội có thể được and xua the tan khỏi confusion con known đường? as wisdom. Và cầu mong những cái See, mê muội được look soi at bằng ánh these. sáng trí tuệ. And next, they're all basically same, you know. Having inwardly turned away from Quay lưng attachment, với bản the chất, yogin who realizes coi everything vạn to hiện be như an mơ, illusion is always hành happy. giả luôn hạnh phúc. Remaining on the path of distraction, Sử dụng thân the và ngữ practitioner who để employs phục vụ his tiêu body khiển, and speech
as a servant hành giả chỉ always khổ suffer, đau. you see. Mind bring inside Tâm trí đưa vào bên trong and relax. rồi buông lòng. Meditate on bodhicitta Thiền về Bồ Đề tâm and emptiness. và tính không. Mind as it is, Tâm trí như nó vẫn là it's always peaceful. sẽ luôn luôn có sự yên bình. So from that Từ peace, cái sự yên bình này, the happiness is manifested. hạnh phúc mới thi triển được. See? So as earlier Như mentioned, trên thầy nói đó, the mind is such a cái powerful, tâm trí chúng ta nó vô cùng quyền lực. it's like an Nó ocean. như là một cái đại dương. If you swim in the Khi ocean, con bơi trong đại dương, big ocean, một cái đại dương underneath the rất là ocean lớn, is always ở dưới calm. sâu của đại dương thì nó rất là Peaceful. yên bình, rất là tĩnh lặng. Only on the surface, the Trên mặt waves, thì là có sóng thôi. the storms manifest on the surface. Tất cả những cái thi triển mạnh mẽ But chỉ underneath trên the ocean mặt thôi. is always Thế còn peace. ở sâu dưới đó thì vô cùng là tĩnh lặng. So as well our Cũng mind, như vậy tâm trí mind của itself, chúng ta, bản thân cái tâm trí tự nó, it's always nature of peace. bản chất của nó vốn là yên bình. Because of that, Và bởi vì như vậy, no matter what happens, dù bất cứ our desire điều for gì peace xảy ra, chúng ta cũng chỉ mong doesn't hạnh phúc. disappear. Sometimes through great emotion, great Đôi distraction, khi những cái so phiền you may não, say, I don't các care con có the thể nói rằng là peace. không quan tâm But đến underneath, cái sự hạnh, you always care the nhưng mà không peace. phải như vậy. Con luôn luôn lo cho Happiness. hạnh phúc, con luôn luôn mong yên bình. Even our life, daily life, there's Cái happiness, cuộc but you sống, are not satisfied. hạnh phúc của đời thường, You want more các peace, con vẫn không thấy thỏa more mãn. happiness. Các con lại muốn yên bình và hạnh phúc hơn. So today you got such a beautiful weather. Ngày hôm nay con có một cái thời tiết tuyệt vời. You will never say, now I'm fully Con không bao satisfied. giờ nói là con rất là I thỏa want mãn, this weather. mà con muốn cái Next thời tiết day, này, more, ngày hôm mai, more. ngày mai cũng sẽ có như vậy. Because we have not achieved the perfect state of Bởi vì enlightenment. các con chưa đạt được tới trạng thái tuyệt hảo của giác ngộ. And no matter how much you Và suffer, dù you never get used to con it. không bao giờ, con có đau khổ bao See. nhiêu, con cũng không muốn loại You bỏ may nó. suffer for many Con đã years, đau khổ hàng bao nhiêu năm still you rồi, will not get used to it. Can you? Never, isn't it? không bao giờ, đúng không? So you see, because suffering is not a part of our life. Bởi vì khổ đau không bao giờ là cái phần của That's cuộc why it's sống của called, chúng it's ta, artificial, và nó gọi là contrived. sự giả tạo, là sự giàn dựng. Peace and happiness is part of the Hạnh life. phúc và yên bình là phần của cuộc sống chúng ta. So we have to create the cause Chúng ta for cần that. phải tạo ra nhân cho chúng. For us to create the cause of suffering is so Chúng easy, ta tạo ra nhân khổ đau rất là dễ dàng, very easily jump. rất là dễ dàng tạo ra. Like for example, those who used to be Bình thường chúng using the drugs, người mà thường hay nghiện hút drugs. For the time being, it gives you some kind of có một relax, cái ngay lúc đó sẽ cho các con một by attaching to that, một thứ you thỏa want mãn, drugs, nhưng sau đó lại and you are so muốn nghiện, habituated. và dần dần là có quá quen với cái nghiện thuốc như vậy. And after some time, you know it is not good for Và you, dù trong một thời gian not good for biết your giờ nó không mind, tốt not cho good for mình, your không tốt cho tâm trí, health, không not good tốt for cho your sức khỏe, money, không tốt you know. cho tiền bạc. Then you lost the job, you lost Rồi your sau đấy family, you mất know gia đình, all this problem. tất cả những cái vấn đề nó But đến. you are so habituated Nhưng mà người đó đã quá có cái thói and quen như vậy difficult to rồi, get rid of và it. không thể nào loại bỏ được cái thói quen đó cả. And you know it Mặc is dù not right, biết rằng là không đúng, but the habit nhưng mà cái thói quen will just push you. thói quen đã đẩy mình. So see this. So our samsaric habit, Cái thói quen luân hồi của chúng all ta, these mental tất cả những cái afflictions, phiền não của mình,
are that kind of habit. Nó chỉ là những cái So thói it's quen, not easy to change it, không một chút nào dễ dàng để thay but we đổi can đâu. change it through these efforts, Chúng ta với through nỗ lực these wisdom. mới có thể thay đổi được, No, với trí tuệ we have such great skill. có thể thay đổi được. We start with always peace, Chúng ta bắt peace, đầu luôn luôn bằng yên not bình, with the aggressive chứ không phải một cái cách hung tợn or negative hay là thoughts, bằng những cái niệm tiêu cực, but with kind thought, mà with the với những cái wisdom. niệm rất là Change slowly, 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 so get better and better, những cái better, niệm you vị see. tha để mà thay đổi dần dần, Then you trở can nên relax tốt hơn, totally. rồi sau đấy có thể So this buông what lỏng is hoàn toàn. just basically I try to make it just some meaning on this, Thầy you cố know. để giải thích cho chúng ta một số ý nghĩa. Okay. Let me see if let's see the chawat and okay, ninth. Now next he said, writing the horse of diligence, Con ngựa tinh the tấn yogin who progresses lướt trên through các the địa paths and bhumis đạt through tới liberation giải is thoát, always hành happy. giả luôn hạnh In phúc. the shackle of laziness, Trong tâm the cùng lười nhác, practitioners who neo sâu nơi is luân hồi, anchored to the depth of samsara always hành giả suffer. chỉ đau khổ. So now this is such a beautiful, you know, Cái khổ này rất là tuyệt riding the vời. horse of Cưỡi trên diligence. con ngựa tinh tấn. We just finished the Chúng ta vừa mới kết thúc Shantideva's cái chương text. 7 của Shantideva, Chapter 7, diligence, chương tinh is tấn. last Wednesday, you know. Thứ tư vừa rồi vừa kết thúc xong. See, so riding the horse of diligence. Cưỡi trên con ngựa tinh tấn. We need Dharma. When you practice Dharma, Khi we need con the diligence. thực hành giáo pháp, con cần có Perseverance. sự tinh tấn. See. Because diligence here means, you know, Tinh tấn, it's joyous chúng ta effort. biết rằng là đấy là You nỗ are lực trong making an effort vui. joyfully. Con cần phải nỗ lực trong cái sự niềm vui của mình. In the Shantideva's text mentioned, Trong cái bản văn của in the Shantideva nói hot là day, trong một cái burning ngày hot nóng day, at noon, và giữa the trưa, elephant is so con feels so voi nó thấy hot. là quá nóng. And when the elephant sees the lake, Khi mà con voi nhìn thấy cái hồ nước, pond lập of tức nó water lao xuống, will just rush into that lake lao of vào cái water hồ nước như vậy để có tí nước mát, to free from this kind of heat. giải thoát khỏi những cái nhiệt. So now when you see the Dharma teachings, Khi mà con nhìn thấy những cái thuyết giảng pháp, all about the Dharma teachings, when you hear that, tất cả những cái giáo pháp con được nghe, and you see the samsara as like the hot weather, con nhìn thấy luân hồi như là một cái thời tiết nắng nóng, you can't bear it anymore, con không thể chịu đựng được nữa, and follow the Dharma joyfully. và con đi theo giáo pháp một cách rất an vui. Even therefore, elephant maybe has to run Thậm chí con voi nó phải for a couple chạy, hours, thậm chí vài giờ but phải will run so joyfully. nhưng mà nó chạy một cách rất là an So vui. we practitioners Chúng ta những nhà practice Dharma thực hành pháp joyfully hãy thực hành một cách an with vui, privilege. với sự tinh tấn. So I have the precious human life. Con đã có những lợi Now I thế, receive con these đã có precious thân Dharma người rồi, teachings. con đã nhận được những thuyết giảng chân quý rồi. This means, just as earlier mentioned, we always should remember Thầy nói rồi, chúng ta luôn luôn what phải Dharma nhớ practice means to purify thực hành là để our tịnh mental hóa afflictions. tất cả những phiền não của mình. Doesn't matter where you are. Dù bất cứ con nơi nào con ở, You don't have to go anywhere con không cần phải đi đến bất cứ đâu, except just practice where you are. chỉ thực hành ở nơi con đang ở, Purify our mental tịnh afflictions, hóa những cái the phiền não negative của mình, habit. tất cả những cái thói quen tiêu cực. So this, if I read this commentary, see, Thầy đọc cái phần practicing Dharma is more than chanting some hành mantras, giáo you see, pháp không chỉ là tụng một vài doing a kinh chú, few frustrations, thực hiện vài lễ turning lạy, a prayer wheel, quay kinh and luận, going on hay đi pilgrimage nhiễu ở những to the nơi holy giáo pháp, nơi linh seats. thiêng.
Dharma means Giáo pháp peace có nghĩa là based on yên the bình wisdom, trên nền tảng trí free tuệ, from delusions thoát khỏi mọi and mê muội và confusion. lầm lẫn. Practicing Dharma Thực hành then pháp means có nghĩa là giảm thiểu reducing nhân của khổ causes of đau suffering trên mọi mức độ. at every level. Look at the 10 virtues and non-virtues, and then work to develop a positive frame of mind. Through this, skillfully purify the cause of thì sẽ suffering tịnh hóa được and simultaneously develop the cause of the uncontrived mode of abiding. One who progresses in meditation practice hành in giả this tiến way triển trong thực hành is thiền như vậy always là happy luôn luôn hạnh phúc, because his or her mind is healthy vì tâm trí and của họ strong là minh within mẫn, the framework mạnh mẽ of trong bodhicitta. khuôn khổ của Bồ Đề Tâm. The horse of diligence Con ngựa or của tinh joyous tấn effort hay nỗ lực an will vui easily sẽ dễ take dàng đưa you con qua through 5 the con 5 đường paths and the 10 bhumis. và thập địa. The paths and bhumis Con are đường và các địa precisely described được in the miêu tả jewel chính ornament xác of trong pháp liberation. bảo của sự giải thoát. Please refer to Hãy xem that cuốn book sách đó if nếu you như con muốn would biết thêm like chi tiết. more detail on this subject. Unfortunately, many are Không may, chained nhiều người by vì laziness. sự lười We are biếng just xiềng chained lại. or mean we're trapped, Chúng ta bị bẫy entangled. trong cái sự lười biếng. One whose time is taken Người up mà thời gian dùng theo cách như in vậy this manner sẽ always luôn khổ suffer. đau. There are basically 3 types of Có 3 loại lười laziness. biếng. The laziness of discouragement, Lười biếng do mất can đảm, attachment to the pleasure of this life, do bám chấp vào cuộc đời and này, busyness, being busy và for bận this rộn life vì lợi lạc cuộc only sống. benefit. The laziness of Lười biếng trong discouragement sự mất can consists đảm of với kiểu thinking nghĩ things such as I'm not smart enough, con không đủ thông I minh, cannot do this, con không làm được, I'm not strong enough, con không đủ mạnh, Dharma is so profound giáo pháp and sâu I sắc feel quá so với small. con thấy mình quá How nhỏ, could I làm sao observe con this thấm được giáo Dharma? pháp? It is not for me. Đấy không phải So thứ this dành is cho con. actually just your making excuses Là tại là con by tìm cách looking xin lỗi down khi on nhìn mình yourself. xuống thấp như vậy. Look carefully Xem kỹ cách tiếp cận. this approach. Liệu loại Will xin this lỗi như kind vậy of excuse có loại con ra khỏi exempt khổ you đau? from suffering? Because you have this Vì flaw, con có vết nhơ này, will samsara liệu have luân hồi có compassion đủ for vi you mẫn cho con, and allow you alone chỉ not cho to phép con suffer? thoát khổ không? The better approach Cách is tiếp cận tốt hơn to là gợi call nhớ Buddha nature về Phật and the tính precious và human thân người life. chân quý. Recall that you are Gợi nhớ not rằng con đã helpless không vô vọng because you have the teachings on vì con virtue có and truyền giảng non-virtue. về giới hạnh và không You giới can hạnh. understand samsara and Con có nirvana. thể hiểu được luân hồi và Somehow, niết bàn. even insect Ở một điểm can nào đó, eventually be dù free con côn trùng from samsara. muốn thoát khỏi And luân hồi, so why not huống hồ là you? con. Starting Bắt đầu từ from that đó, point, con you sẽ will sớm soon thoát be khỏi lông cùm gông free cùm lười from nhác. the shackle of the laziness. This doesn't Điều này mean không có to nghĩa encourage khuyến khích sự arrogance ngạo mạn and và khinh looking thường người down khác. on others. Mà Here chúng we ta develop cần phát triển niềm confidence tin that rằng will enable us to có study khả and năng để practice chúng ta Dharma, học và thực hành pháp, to progress on the tiến triển path, trên con and đường, to cultivate trưởng dưỡng Bồ Đề bodhicitta Tâm với tâm trí with can đảm. a courageous Bằng phương mind. pháp như vậy, chúng ta thoát khỏi sự lười With biếng. this method, we can escape the laziness of Của discouragement. mất can đảm, Going on picnic, đi dã ngoại, watching xem movies, phim, wasting phí time thời gian để on buôn chuyện phiếm, gossip and idle nói talk, chuyện vô nghĩa, and vui trong enjoying những câu chuyện vô meaningless bổ speech là ví dụ are cho sự example lười biếng of the bởi laziness bám chấp of vào lạc thú attachment của cuộc đời. to the pleasure of this life. The antidote Đối is trị to là reflect quán on chiếu về vô thường. impermanence. Think, Hãy nghĩ, even if I pass dù con đã my đi qua toàn entire bộ life cuộc đời this theo cách way, này, what would vậy I mình have sẽ in cất in? ở đâu? Suppose Cho dù you rằng con went đi to tới the miền núi để mountain nghỉ,
on the và vacation có thời gian tuyệt and vời. had a wonderful Vậy time. điều tâm yếu con đạt What được là gì? essential things would Hãy you vào đó achieve through this? Instead, climb the leo lên ngọn mountain núi of của Bồ Đề bodhicitta, Tâm, watch the movie xem of thước the phim mind, của tâm trí, and unreservedly an vui trong trạng enjoy thái the không tạo dựng, uncontrived state. Reflect on quán Dharma chiếu những teachings, bài thuyết pháp, practice them, thực hành and tịnh hóa tâm purify the trí. mind. If Nếu như you con có had thể taken để the dành thời time gian giải you trí cho spend thiền, on entertainment and nghĩ use xem it for the meditation, think about the biết bao khác difference biệt it có thể would làm ra nào. have made now. Which one Con chọn gì cho do tương you lai? choose for the future? So watching the mind, Quan sát tâm trí của mình, entertain yourself in the Dharma practice. dạy an vui trong That's thực the hành one. giáo pháp. Even day-to-day life, you have peace. Trong And at the time of death, cuộc đời you die con without có fear. và khi chết đi sẽ không có sự sợ hãi. See? And an example of the third kind of laziness, Một loại ví dụ thứ ba, being busy bận or rộn business vì for việc làm this cuộc life sống thế tục, benefit can be seen có thể in thấy the trong way cách người đi làm workers are sometimes so busy đôi khi they bận don't tới mức even không thể take ăn trưa được. time to eat lunch. So many Có deadlines. quá nhiều In the thời end, hạn. how much benefit Cuối will cùng bao nhiêu lợi you lạc get con có from được từ this cách sống như vậy? lifestyle? This doesn't mean you don't work. Không có nghĩa là You con không don't đi work làm for đâu. your life, Con cần for phải làm food, việc cho for cái cuộc clothes, đời này, but just only attached to this nhưng mà đừng saying, có no? bám chấp vào. Trying to be more balanced, is Hãy cố try to gắng be hơn. more balanced. It is all a matter Tất cả of là you, quan điểm của point con. of view. Con vẫn làm You việc can cho still cuộc do đời này, things for this life, but nhưng do làm them trong sự with tập a trung để giải focus thoát. on liberation, means free from samsara. Giải thoát khỏi luân hồi. When you drive, Khi con take a lái xe, shower, tắm, or when you drive, take a shower, cook, or nấu any bếp, làm bất cứ hoạt activities, động nào, you have con chance có cơ to hội thực practice hành Dharma. pháp để tiếp tục thực hành chính. But by continually practicing mindfulness, some find themselves Đôi khi thấy bản thân incurred into the depth of samsara bị neo sâu vào luân by hồi, four perverted tâm trí lan tỏa, mindset, holding the unclean to giữ be bẩn clean, như sạch, holding the impermanence to giữ be vô thường permanent, như thường hằng, holding the suffering to giữ be khổ đau happiness, như hạnh phúc, and holding the selfness giữ vô to ngã, possess a self. có ngã. Our body, Thân composite chúng of ta five aggregates, gồm 5 uẩn, is nothing more không có than gì a hơn một bộ xương, skeleton covered with the da với những unclean chất bất material, tịnh. but we cherish it Nhưng chúng ta ôm as ấp if nó như it là thứ were gì thanh clean. tịnh. This body is Thân thể fragile này yếu and đuối và vô impermanent, thường, and conglomeration một of khối many kết hợp của causes nhiều and nhân và conditions. duyên. But we see it Nhưng as chúng a ta single nhìn như một thực solid thể thing. đơn lẻ, This rắn very khối. body is the basis Thân of thể all này là suffering. nền tạng cho mọi But khổ we đau, confuse, nhưng chúng ta lầm lẫn take coi như it đó là to nền tảng be của hạnh the phúc. basis of happiness. So we clean, we eat, we Chúng ta enjoy tắm all rửa, this. chúng ta an vui, chúng ta lo Being cho cái thân này. a composition of many factors, Thân này it has no là self một thứ hợp thành từ nhiều entity, yếu tố, no nó không có thực inherent thể, existence. ngã, But không tồn tại cố hữu. through our delusion, we Nhưng vì hold mê this muội, self chúng ta to giữ be cái ngã rất very quan trọng. important. Điều This này làm hư hoại tâm trí perverted mindset firmly anchor us to samsara, như một cái neo where nặng we chặt chúng ta waste vào luân hồi, all our nơi resources chúng ta phí phạm mọi and khả năng và cherishing ưu ái and protecting và bảo vệ our cái thân body. này. So it doesn't mean don't protect your body. Điều này Of course không we muốn là chúng protect ta body, không phải bảo vệ but thân, this is chúng ta not phải bảo vệ cái everything. thân này. We use this body for Nhưng enlightenment. chúng ta phải nhớ chúng ta That's why dùng it's cái so thân này precious. để đạt giác ngộ. Đó là This điều opportunity is such a precious chúng ta that đã we có cannot một cái cơ find hội from quý any báu rồi. other resource. Chúng ta không thể tìm thấy So ở bất we cứ một cái reflect nguồn on nào cả. this.
and practice the Dharma. Chúng ta phải quán chiếu và như vậy thực hành And pháp. then at the end, we will really rejoice. Và cuối cùng thì So what chúng we ta did, sẽ rất what an vui no. với những cái gì mình đã thực hành, những cái gì mình đã biết. And then now we have how many verses? Thì chúng ta còn bao nhiêu khổ nữa? We have 2.5. Còn 2 khổ rưỡi nữa. Having cut through false assertion by listening and reflecting, the yogins who looks at his own mind as entertainment is always happy. Merely professing to practice the Dharma, or practitioners who engage in negative action always suffer. This is the same thing as before. Điều này cũng như trên đã nói. We study, we practice chúng ta thực hành Dharma teachings. Những cái thuyết giảng. Bringing into the mind đưa vào trong tâm is always happy. Thì như vậy sẽ luôn luôn hạnh phúc. But if we study, practice Dharma to get special title, để mà có một cái danh like as we have discussed, you like go to 3 retreat, then you got a title, Lama title, Drupal title. So I have a Drupal title, a Lama title. I studied Buddhist philosophy for so many years. Now I have a Khenpo title, Khenchen title, all these things. And then we attach to this. And then we kind of take advantage of others. So lấy lợi thế của người kiếm lợi lạc trên người khác, và như vậy thì chúng ta chỉ có khổ đau thôi. So we have to be very conscious chúng ta ourselves. Phải hết sức là chú ý cái điều này. Dharma practitioners. Một cái nhà thực hành pháp. Our Dharma practice is not to make rich samsara, làm giàu but luân hồi, make rich of nirvana. Mà để làm giàu ở to free from samsara. Để giải thoát khỏi luân hồi. So this is what basically Milarepa is teaching us. So you can read the commentary on this. Ta có thể đọc được cái phần. Then after reading this, then I will give you some chance to questions and answers. Sau cái buổi dạy thì thầy. Would you like some help that time? Ít, some questions and answers? Câu hỏi. Okay, so I will finish the reading. Next, having cut through hopes, fears, and doubts, and the yogi who remains continuously within the intrinsic state is always happy. Same thing, Cut means release. Cắt thì có nghĩa là buông xả. For this life, buông xả cái cuộc đời hope này, and fear, mọi sự sợ hãi và hy doubt. vọng. Just follow the Dharma. Chỉ đi theo thực hành. Sometimes you may find, I don't know, it's possible or no. Then there are, sometimes it's very good to read life stories of the great practitioners. Rất là tốt khi đọc về những cái cuộc đời của not just to make scholar, but great practitioners những cái bậc thầy who started from nothing, mà họ đã bắt đầu từ and then they achieved the complete enlightenment. Đạt tới hoàn toàn giác ngộ. I just mentioned this Wednesday. Some of you have heard of nói this. với một số người chúng ta nghe rồi đó. Right now, Bây giờ, in Dikung place in Tibet. Bên Tây Tạng. No, you have heard of Dikung, no? The place there. There's the monastery established by Lord Jigten Sumgol. Cả tổ Jigten Sumgol đã tạo nên. Now we have such a life có một cái hành giả, teacher. một cái bậc thầy vẫn đang còn sống. He started his retreat like 1981, 82. From there, 82 vị này bắt đầu nhập thất. From then, từ đó đến giờ, he was in the retreat. Vị này luôn luôn totally nhập 100%. thất 100%. He visited India in the holy place just once. Vị này chỉ đi thăm thánh địa ở bên Ấn Độ Maybe một lần, a couple months. duy nhất một vài tháng thôi. And after that, he went back. Và sau đó quay về. So now he is totally accomplished. Và bây giờ vị này đã hoàn toàn thành tựu, một hành giả thực hành pháp, một bậc thầy. In that all area, now they see him. Tất cả mọi nơi đến It's really like a Milarepa. Vị này như là một bậc thầy, như là Milarepa vậy.
so highly accomplished. Một bậc thầy đã thành tựu rất là cao. So that's like that, you see. It's alive, not a history. Đấy là một người vẫn đang còn sống chứ không phải là câu chuyện nữa. Now if you look around, you can hear his life story more and more. Các con có thể thấy được câu chuyện về vị này. Now he's in the 60s Bây now. giờ vị này đang ở tầm tuổi 60. Somewhere in the 60s. Really accomplished. Hoàn toàn đã thành tựu. Not just a scholar. He's a great debater, or he's very scholar this, that, but his accomplishment of the Dhammakaya vị này đã chứng được pháp thân is so fresh now. Và rất là còn mới. So that's what you see now here. Milarepa says he cut this now. He cut all the hopes and fear cắt bỏ tất cả những hy vọng và sự and hão doubts. và tất cả những cái sự nghi ngờ. He was in the retreat day and night. Người ở trong nhập thất ngày và đêm. So many people are going to see him. Rất nhiều người muốn đến gặp. But many they are going just to get blessings. I don't know how much they are getting. Teachings, you know. Xin gia trì, chứ không phải là chúng ta đến để nhận That's kind of society we have, you know. So if the conditions are better, nếu như mà điều kiện maybe you may get chance to see him. Nếu các con có thể gặp được vị thầy này thì các con nên đến gặp. So that's now. If we practice Dharma, we have that kind of still a life teacher chúng ta thấy vẫn còn một bậc who is fully accomplished. Hoàn toàn thành tựu, vẫn còn sống. Otherwise, I mentioned, Milarepa. Còn Milarepa ở đây nói headed over his or her independence to others, try to always please others, try to always please others. Are you happy? Are you okay? Are you not okay? Instead of pleasing your mind, chỉ là làm cho cái try to please others all the làm sao time, mà phải làm hài lòng những người khác. and you lost your independence. Thời gian và như vậy thì con đã mất đi sự tự This do. doesn't mean you be arrogant. Đấy không có nghĩa rằng con ngã mạn. Your mind just within in the bodhicitta. Mà tâm trí của con phải nằm Your trong mind is Bồ Đề within tâm. in the Dhammakaya. Tâm trí của con phải nằm trong pháp thân, Relax there. phải buông lỏng ở đó. All the physical discomforts, anything Tất there, cả những sự bất lợi just take as a part of the practice. về thân thể cũng chỉ là phần của Meditation. thực hành. As you know, we have studied so much. Chúng ta học rất là nhiều. If you have suffering, say, may my suffering be sufficient to purify all the suffering of the sentient beings. If there's some obstacles, khi có một số then these obstacles may have enough ability to purify the obstacles of the sentient beings khả năng để and tịnh practice hóa that. tất cả những chướng ngại của chúng sinh. The Đấy bodhicitta. là cái cách các con cần phải thực hành. And then Đấy là emptiness. Bồ Đề tâm, đấy là tính không. So that's having handed over his independence to others, the practitioner who Cho đi sự tự do, ingratiates, you see, and cố flatters để mà always thỉnh định, hành suffer. giả chỉ đau khổ. Very talented how to manipulate Làm others. sao để mà có thể Has a great skill dùng to manipulate những cái others. kỹ năng để mà làm So hài lòng doesn't người do khác any good. thì không tốt chút nào cả. In the samsara we may need those Trong things luân hồi thì đương nhiên chúng ta cần những điều như vậy. to ingratiate others, being very flatterers. Cần phải phỉnh định, cần phải lấy lòng. But for Dhamma Thế practitioner, nhưng một hành giả I mean, thực hành to pháp free from samsara, cần phải giải thoát khỏi luân hồi.
Because this will bring only suffering. Vì điều này chỉ mang tới So đau look at khổ. your Hãy nhìn mind. vào tâm trí mình. What makes you more suffering? Cái gì làm Purify. con đau khổ hơn? Sometimes Tịnh hóa not easy. đi. Đôi khi nó không But dễ you đâu. cut attachment. Let go your Hãy bỏ ego. cái bản ngã của mình đi. Most difficult is letting go your Cái khó ego. nhất là phải buông xả cái bản ngã của mình. Cái điều nó khó lắm. Anybody. Bất cứ ai. No. So we purify this Ta as cần phải tịnh hóa much as we nhiều can. nhất trong khả năng của mình. Then the last one is said, having cast all ones behind him, the yogin who continuously practices the divine Dharma is always happy. This means you just always rely on the Dharma. Chúng ta luôn nương vào giáo pháp. What is said here in the Sublime Dharma? Kambupa. There's one quotation by Kambupa. When even in the lower realms and in the unfree stage, there is some light, temporary happiness created through the merit of wholesome virtuous deeds. Đó là giới hạnh của pháp thiêng liêng. This is by virtue of the secret Dharma. Means whatever the peace and happiness in the world is all manifestation of the virtue. Even this midst of all the confusion, there's always some hope, some peace. It's because of the virtue. Bởi vì đó là thiện căn. Means causality. Đấy chính là nhân quả. Sometimes there's a great turbulence, đôi khi có chaos. You are so frightened. Có những cái điều But then within that there's hoảng some sợ. peace, Nhưng trong some đó happiness. vẫn có một chút yên bình, vẫn có một chút hạnh It's phúc through the Dharma practice. nhờ có thực hành pháp. So all the virtues Tất cả những cái thiện căn is there. nằm ở đó. There is a peace and happiness. Thì sẽ có yên bình và hạnh phúc. All the suffering is there. Tất cả những cái khổ Through the đau non-virtue. chỉ là bất thiện hạnh. So therefore, everybody Vậy tất cả in the world bất cứ ai has trên the thế gian responsibility này to do good. đều có trách nhiệm phải làm những điều tốt lành. Even there's no Buddha's teaching. Kể cả họ But không có whatever những thuyết giảng của Đức Phật, whatever somebody is doing good thing, nhưng khi họ làm is những the điều virtue. tốt, đấy cũng là thiện That căn, is called Dharma. được gọi là giáo pháp. They may not have the terminology called Dharma, Họ không có but thể it is the Dharma. không có cái thuyết giảng về giáo pháp, nhưng đấy vẫn được gọi là So giáo that's pháp. why my emphasis is that. Đấy là cái điều thầy muốn nhấn mạnh vào. All the virtuous practice Tất cả những is thực hành universal. thiện hạnh nó là It's mang not a tính chất Buddhism. phổ quan vũ trụ, không So we phải start chỉ from có there, đạo Phật. understanding from there, Chúng then ta phải develop hiểu từ step đó, by step. bắt đầu từ đó, từng bước một, Make our life better. làm sao And make cuộc sống others' mình life better tốt hơn, through these cuộc sống của người khác wisdom tốt hơn, of the Buddha. nhờ trí tuệ có được từ Đức Phật. Yes, now if you have any questions Và thầy đang hỏi về phần câu hỏi. or anything to want to say. I have a question, Khenchen La. Có một anh Okay. My question is this. You spoke of Milarepa standing in the yak horn and that he directly perceived reality as illusory, as like a rainbow, like a mirage. But I can analyze to see, I can read about it and analyze reality to be empty and be like an illusion. But it seems so real, you know? That's what I mentioned. You have to practice more. Chui vào Okay. cái chân sâu, sừng trâu được, nhưng với anh thì mọi thứ vẫn còn là thật, thì thầy nói rằng là phải thực hành nhiều hơn. Hello, Khenchen. Yes, hello, yes, Damilia. Yes, so the idea of purity and something being pure has sort of been something I've been reflecting a little bit on. And today you mentioned that the mind, in essence, is pure. And so I wanted to understand what exactly that means, that purity. Is it, I had a few ideas, I don't know if they're correct, but
checking with you is the purity of the mind or of things, you know, is that because it lacks, it's like taking away the delusion of the fabrication of things? Is it like just, you know, the absence of creating, you know, elaboration? Is that what purity means? Or is purity like a special quality that is something, you know, more than the absence of fabrication? I don't know if that makes sense. We should see this. Chúng ta cần phải nhìn như vậy. Actually, the pure nature of the mind itself, tâm trí thanh tịnh, is not foreign to us. nó không, it is the part of yourself. Xa lạ với chúng ta, nó là phần của chúng ta. And occasionally, you see, you feel very peaceful. Đôi khi chúng ta thấy rất là yên bình. Sometimes, because you have no hope and fear. Khi không có hy vọng, không có sợ hãi. It's so relaxing, you know. Thấy rất là buông xả. Just right at the beginning. Ngay từ ban đầu. And that is uncreated. Và đó là sự không tạo dựng. See, it's not created by any. Nó không tạo dựng bởi bất cứ ai. Just there. Mà nó ở đó. So that's called pure. Như vậy gọi là thanh tịnh. But since we have not realized Còn khi chúng ta không nhận thức and ra then được, immediately và ngay lập tức other thoughts come, khi mà những cái niệm nó đến, hope and fear, you know, hy vọng và sợ then hãi, it's polluted. thì chúng ta bị mê muội. See, that's called pollution, you see. So the purity is within you. Cái sự thanh tịnh nó nằm trong We chính just con. need to recognize it. Chúng ta chỉ cần nhận ra And thôi. reflect. Và quán chiếu. And then see to, as other days I mentioned, these negative thoughts, we cannot say, I don't want you, no? Không chỉ nói rằng Or con nobody can order, say không your negative thoughts should be, get rid of it. Biến đi được. You are not a good person because you have these things. Con không phải That doesn't help. một không cái người để con có thể nói First, we need to recognize. Mà ở đây con cần phải nhận ra. And then reflect these Dharma teachings. Và quán chiếu về. And then we meditate on this. Và thiền như vậy. Purify, calm, no? Step by step. Từng bước một. See, with the skillful method, as I mentioned, impermanence, illusory natures, no? Để hiểu được cái bản and chất, then compassion, bản chất, see, and then you see like emptiness. So these are the skillful method you take, những cái phương tiện mà rất là to accomplish, để mà to reveal your purity of the mind. Được cái bản chất tâm trí của mình, cái sự thanh tịnh của tâm trí của mình. Thank you, Khenchen. Yes, yes, yes. I have a question. Yes. I have yeah. I kind of struggle with the idea of non-attachment. Yes. Anh này anh không hiểu về sự When someone you love very much dies, yes. Does that mean you should not have sorrow or grief because those are forms of suffering? Để không có khổ đau và không có buồn. Yeah, it's, as I mentioned a few times. Thầy đã nói một vài lần rồi. We are within the samsara. Chúng ta ở trong cái luân hồi. We have attachment. Chúng ta có những sự bám chấp. Because of attachment, we have aversion. Vì bám chấp chúng ta có sân hận. And that's connected to our grasping the self. Và như vậy ignorance. liên quan đến cái ngã vô minh của chúng ta. So through this dharma wisdom, nhưng nhờ có trí tuệ của giáo pháp, then you just meditate on this. Chúng ta thiền như vậy. Release the attachment. Buông xả sự bám chấp. It's everything's like a dream. Tất cả chỉ như một giấc mơ. So these examples are so good. Đấy là cái ví dụ này rất là tốt. Last night you had such a beautiful
dream, Đêm qua con đã có một giấc mơ rất là đẹp, một cuộc gặp some gỡ. beautiful person in your Con gặp life, một cái người rất là tuyệt vời trong cuộc đời and you mình. feel so happy about that. Con thấy rất là hạnh phúc như vậy. But suddenly you're separated. Rồi bỗng nhiên các In the con chia dream. tay trong giấc mơ. Then you feel, oh, you're just suffering so much. You Và con lost đau that khổ, opportunity. vô cùng. Then you wake up in the morning. Và rồi buổi sáng Then con you thức say, dậy. I have such a strange dream, you know. Con thấy rằng mình đã có một I cái giấc met mơ rất là such kỳ a lạ. beautiful person in the dream, Con đã and gặp một then người we tuyệt vời got trong such a mơ. good kind of connection each other. Và con đã But có then liên hệ suddenly it's với lost, nhau. and I suffer so much. Và sau đấy No, thì chia it's tay. not dream now. Và con I'm đau wake khổ up. vô cùng khi con tỉnh None dậy. of those Con exist biết now. chỉ là đó là giấc mơ, chả có gì thực tồn tại cả. So look at that Nhìn vào như vậy and meditate on this. và thiền như thế đi. Thank you. Cảm ơn. Khenchen Law, Yes, I'd like to ask a question related to that. yes. Does this mean that, for instance, when Khi we die, when chúng we ta leave chết this đi, rời body, bỏ thân thể này, we will recognize that the people we loved and maybe were attached to never really existed làm sao in chúng ta any có thể nhận ra solid những cái way người mà at chúng ta all? rất yêu thương để chúng ta I không mean, are bám we going chấp to vào recognize để that chúng they ta không just bám chấp lúc never nào vào really cái lúc chết existed? được cả. Recognize when? When we Nhận ra vào lúc die, nào vào No, it's vào lúc mình recognize chết. Unless you Chỉ realize. khi nào mình chứng ngộ được. No, unless you realize, then yes, then you say these are just illusory Mình nature, nhận ra được đấy là cái bản and chất then ảo thành. they're no longer attachment, còn bám and chấp then vào connection nữa. to them. There's no Và sẽ không suffering. còn khổ đau nữa. right? But Còn otherwise, nếu không- yes, there's a attachment, and then involves a lot of this, suffering at the time Còn of quá nhiều death, khổ đau vào cái lúc chết. then it makes it more difficult in the Thì transition, sẽ rất là khó khăn trong cái giai đoạn ba đô. That's why we need to practice Cho nên Dharma bây giờ now. phải cần thực hành giáo pháp từ Right. bây giờ. Yeah. Okay. Don't wait until Đừng đợi cho death. đến lúc chết. No, I'm not. No, yes. You know that, Khenchen Law. I've been with you for over 40 years. Yes. Wow. So we're aged. Chị này như là chị này cái Same trên age. You and I are the same thầy age. bảo bây giờ chúng ta đều già rồi. Khenchen La, may I Yes. ask a question? Yes. Today in the teachings, you say relax the mind naturally in the sphere of wisdom. Thầy Yes. nói rằng là And tâm trí Milarepa trong says, trạng you thái bản know, chất tự nhiên, look at his own mind as entertainment, and coi như then tâm- xem remains tâm trí của chúng continuously ta như in một the cái trò intrinsic giải state. trí. Yes. Is it, I guess the question I have is, how do we access that if we're in meditation? And you've mentioned so many times to practice shamatha, to practice Khi mà calm chị thực hành abiding. samatha, And sometimes thiền when we an get trụ, to a very calm state, can we recognize that chúng ta is có the thể nhận natural ra được mind, cái as they bản say in chất của tâm Dzogchen? trí Is là there a không way thể that we can go, okay, I'm there and rest in it? Or would we just know anyway? Is that just a calm state? Or are we actually able to recognize that Buddha nature thì chúng state? ta có thể nhận ra Yeah, được that cái you see. Yes. That's right. You see. thầy nói là đúng. At the beginning, we need Chúng ta calm cần phải abiding. an trụ, Get used ta to phải it, tập làm quen. so that your mind is not taken by others. Khi mà tâm trí của chúng ta Conditions. không bị những cái See, tác lôi and đi, you are relaxing, you Rồi chúng ta aware, tỉnh giác. all things, even khi thought mà những cái comes, niệm nó they đến, come, nó they đến và go. nó đi. You don't push Chúng them ta to không phải go, đuổi but chúng they đi mà dissolve nó tự in you. Just see these things. No grasping, Không có bám chấp, no không fixation, có sự ấn định, no rejection, không có sự chối no bỏ, acceptance, không you có sự see. chấp nhận. So when you get used to Khi mà these làm quen như vậy rồi, practitioners, and then you, as mentioned, through this study and practice nhờ of có thực hành quán impermanence, chiếu vô it's thường, just, you see, everything is just chúng ta play. quán tất cả chỉ là một cái trò chơi.
And then what Milarepa was saying is entertain, you know. So all the thoughts that in the mind comes, they come and go. Nó đến xong rồi nó đi. They don't have a substantial Nó không có một cái quyền power. lực nào cả. You to it take away you. Mình đi được cả. So it's just you just look at the entertainment of the mind. All these thoughts are just entertainment. Như một cái trò giải trí. So you enjoy that entertainment without any, kind of fixation, bám luyến, grasping. không có bất cứ sự ấn định nào cả. So it's just play of the, we should say, a play of the emptiness. Tính không thôi, sự diễn tả của tính không thôi. So these thoughts that will not affect you anything. Ảnh hưởng đến con chút nào cả. See, there's no anger, attachment, aversion, anything. Sân oán hận. So that's, of course, you have to get used to it. Làm quen như vậy. No, you have to practice that. So when you practice Mahamudra, doesn't mean always just nothing, you know. Không có nghĩa là chẳng có gì cả. Say emptiness, emptiness, nothing, nothing, nothing. It's not that. Không phải như vậy. Yes, you know. If that happens, then Milarepa cannot teach all these things, you see. You know. Or Buddha cannot teach all these volumes, hundreds and thousands of volumes, you know. Because it's nothing, you know. But your mind becomes so alert, not disturbed, very precise. See, like the waves in the ocean, they come and go, they come and go. Thank you. So, yeah, Pete, Ricard, you need this. So Rinpoche, there's two questions. May I ask now? Yeah, okay, yes. So the first question is, you talk about a table, but each of us looks at the table in a different way. Yes. And you also said that ultimately the nature of the table, or the nature of our mind is purity. So then, with the nature of the mind that is purity, can you tell us what is the best way or the ultimate way for us to look at the table? How can we, from the ultimate nature of purity, look at a table? So first, you see, when you look at the table as a Dharma practitioner, especially Mahamudra practitioner, so like with the bodhicitta, you know, then you see, first, as I mentioned, these are very important. Everything is impermanent. No. Having said that, no, impermanence means it's just changing. So changing means it's not there where you perceive. See, it's not exist as you perceive. Something like exists there, something solid. There's no solid existence on this, you see. Even scientists now, they say, you know, the quantum physics theory, the rocky mountains, they're just constantly just changing, you know. They say that. They got this kind of theory, you know. So we as a Dharma practitioner, when you reach to that point, so everything's very changing, you know, consistently changing. Nothing stays real even 1 second. So when you have that experience and realization, then you see your table, what you have in front of you is not solid. See? So you see, it makes sense? So when you have that, then your mind is not grasping, not fixated. So when there's no fixation, no grasping, then you can say your mind is pure.
See, your mind is free from all these boundaries. Bờ biên này. So that way, how you can see, and then you see. So you practice this, meditate on this, then physically or actually you can realize this. Then as I mentioned, Milarepa, who went into the yak horns, the yak horn is not bigger, he is not smaller, but he stays there so spaciously. No? So that's what is happening, you see. So, Rinpoche, there's another question. The next question is, because for us new practitioners, sometimes we have misunderstanding about emptiness. Yes, so yes. Can you please explain to us what are the mistakes that new practitioners usually make when they try to understand emptiness? Yes, this I mentioned few. Thầy nói rằng nhiều lần thầy nói rồi. Dharma becomes so available, and there's no any kind of arrangement we have, and we invite some great teacher, and because of that teacher is so great, we take full advantage. So we must ask the highest teaching, what that teacher can give us, And then we ask the highest teaching, Mahamudra Dzogchen, and then the teacher teaches that. And many practitioners are not ready for that. Yeah, you say, this is relative state, this, you see this, then this absolute state, this does not exist. And there's a danger of the dualistic. There's a duality in between. We cannot make the bridge. We cannot make the bridge. The relative nature itself is absolute nature. Then you see the danger is there. Then teacher will tell you, in the Dzogchen, Mahamudra, there is no virtue, no virtue, no non-virtue. There's nothing, because the virtue, non-virtue is relative state. In absolute, there's no virtue, non-virtue. So you're free to do anything in the ultimate. And there's a very kind of confusion can start from there. And then we can make a mess there, because the virtue, or should say emptiness, cannot ignore the virtue or non-virtue, because virtue and non-virtue, their nature is emptiness. As you know, from the Heart Sutra, you see the form is emptiness, and emptiness is the form. You see, form is no other than emptiness, and emptiness is also no other than form. See, that's the bridge we have to make it. See, so in the samsara, all these 6 realms, they play within in the emptiness. It's just a matter of we realize or not realize. When there's negative karma, delusions, from that manifests all the suffering within in the emptiness. All the peace and happiness there, it plays within the emptiness due to the cause that we have created. But through the realization of the emptiness, it helps us to uproot all our mental delusions. See, when the mental delusions are purified, then we are free from the cause of suffering. Makes sense?
These are very important we as a Dharma practitioner. Đấy là điều quan trọng cho những nhà thực hành giáo pháp đó. Okay. Dear Lama, I have yes. Your last answer is really very clear and so nice. Thank you for it. Yes, it's. I get the target. Yes. Oh, and, very good, very good. Yes. You should get the target. Yes. I will try. But okay. I have also one question about this realized yogi who are sitting in India or Tibet. Tibet. Yes. He is Ashirabden. You told before. Yes. I have just a little. I want to understand a little bit. Yes, if he is realized. Yes. If he realize his bodhicitta and realize Mahamudra. Yes. All this like compassion and wisdom. Realize. Yes. Why he is sitting in retreat? Why he don't work with another people like you? Because if he understand, if he realizes emptiness, why he still sitting? If he realizes compassion, why he's sitting and don't work with us? Why he is in retreat? You are realizing. Yeah, I understand. Yes, you go there. You get teachings there. He will give you teachings. Okay, I will do it when it will be possible. Yes. You get a good visa. Okay, but told me please about this realization. Why he is still sitting? If samsara and nirvana is the same. Yeah, for him samsara and nirvana is the same. Yes, but why he is sitting? So he's sitting there in the nirvana. Yes, why in the nirvana if samsara is the same? Why he is don't giving teachings to many people? Yeah, he gives teaching. Yes. In this place. Yes, in Dikung area. Okay. So his retreat not closed retreat. Yes. No. He's open to the people who wants to get teachings. Okay. Okay, everyone is good? Yes. Yeah, please take deep breath. Inhale. And extend your chest and stomach. And exhale. Just relax. Make your mind fresh. Without thinking past, future, this moment, just keep as it is. Okay, now please a few dedication prayers. Just look at the... We do have the longer version of Thakurman. Yeah, it's okay. No, it's okay. Yeah, say this here. Okay. Let us see this, you see. Okay. All right. Yeah, just a few dedication prayers. Not this one. This is a mandala. Yeah, just a sec. I had it. Let's see. Stop share. Display, share.
Doje Chang, Tilopa, Naropa, Marpa, Milarepa, Dharma Lord Gambo, Alexandra, okay. Lord Rikumpa. Please bestow upon us the highest and the most auspicious. Con đã tích lũy trong cả ba thời bởi bản thân con và tất cả những chúng sinh trong luân hồi và niết bàn. Cầu mong con và mọi chúng sinh nhanh chóng đạt được Phật quả tối. By this virtue, may I achieve omniscience by defeating all enemies' confusion. May all who travel on the waves of birth, old age, sickness, and death cross the ocean of samsara. Where it is unborn, may it arise. Where it is born, may it not decline, but ever increase higher and higher. I pray that the Lama may have good health. I pray that the Lama may have long life. I pray that your Dharma activities spread far and wide. I pray that I may not be separated from you. As Manjushri, the warrior, realized the ultimate state, as did Samantabhadra, I will follow in their path and will dedicate all merit for all sentient beings. By the blessing of the Buddha, the gates of three kayas, by the blessing of the truth of the unchanging Dharma as such, by the blessing of the indivisible Sangha order, may the merit I share bear fruit. By the virtues collected in the three times, by myself and all beings in samsara and nirvana, and by the innate root of virtue, may I and all sentient beings fully attain unsurpassed, complete, precious enlightenment. May the teachings of the great Trungpa Ratna Shri, who is omniscient, Lord of Dharma, master of interdependence, continue and increase through study, practice, contemplation, and meditation until the end of samsara. Yeah, thank you, everybody. Thank you, Khenchen La. Yes, take care. Thank you, Khenchen La. Yeah, thank you. Thầy xin chào ạ. Đến buổi học của chúng ta em nghĩ là sẽ kết thúc ở đây ạ. Em cảm ơn tất cả mọi người ạ.